Xin chào tất cả các anh chị em ạ. Xin chào. 예, 다 함께 기도드리겠습니다. Chúng ta sẽ cùng cầu nguyện. 우리와 늘 함께 하시며 우리를 인도하시는 하나님 아버지 앞에 감사와 영광을 돌립니다. Chúng con xin dâng lời cảm ơn và xin dâng vinh quang lên cho Chúa, người luôn ở cùng với chúng con và người luôn dẫn dắt chúng con. 하나님께서 우리 인생을 만드실 때 하나님의 그 사랑을 나누도록 인생을 만들어 주셨습니다. Khi Chúa làm nên đời sống của chúng con thì Chúa đã chia sẻ tình yêu thương của Chúa lên đời sống của chúng con. 우리는 하나님의 마음을 담는 그릇입니다. Và tấm lòng của chúng con thì chứa đựng tình yêu thương của Chúa. 그래서 우리 마음에 하나님의 마음이 담겨질 때 우리는 한없이 행복하고 기쁘게 됩니다. Và khi mà tấm lòng của chúng con chứa đựng tấm lòng của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời vui mừng vì điều đó. 그래서 하나님께서 짐승들에게 없는 그 마음을 만들어 주셨습니다. Và vì thế nên Chúa đã làm cho chúng con một tấm lòng mà động vật cũng không có những cái tấm lòng như thế. 하지만 우리 마음에 죄가 들어오면서 그 마음을 잃어버렸습니다. Thế nhưng khi mà tội lỗi đi vào tấm lòng của chúng con thì chúng con lại đánh mất cái tấm lòng đó đi. 그래서 우리 마음에 하나님을 담지 않고 세상의 욕망을 담고 살아왔습니다. Thế nên bây giờ chúng con lại không, trong tấm lòng của chúng con không chứa đựng tấm lòng của Đức Chúa Trời nữa, mà chúng con lại mang theo những cái dục vọng của thế gian. 하지만 이제 예수 그리스도를 통해서 다시 우리의 마음을 회복시켜 주셨습니다. Thế nhưng thông qua đấng Giêsu Christ thì bây giờ tấm lòng của chúng con đã được hồi phục lại. 하지만 우리 마음에 문제가 있습니다. Thế nhưng trong tấm lòng của chúng con lại có vấn đề. 우리는 하나님의 마음보다는 세상의 것을 담는 습관이 만들어져 버렸습니다. Bây giờ thay vì tấm lòng của Đức Chúa Trời thì chúng con đã tạo nên thói quen là chứa đựng cái tấm lòng đến từ thế gian. 이제 우리 마음에 하나님의 말씀으로 이것과 싸워야 됩니다. Và bây giờ bằng lời của Chúa, chúng con phải chiến đấu với những điều đó. 하나님께서 이 세상의 마음을 쫓아낼 수 있도록 힘을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy ban cho chúng con sức mạnh để con có thể đánh đuổi cái tấm lòng đến từ thế gian. 그래서 우리가 이 교회 안에서 들은 말씀을 통해서 하나님의 마음이 마음껏 담겨질 수 있도록 도와주시길 부탁드립니다. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để thông qua lời của Chúa ở trong hội thánh thì chúng con có thể chứa đựng thật nhiều lời của Chúa hơn nữa vào trong tấm lòng của chúng con. 그래서 우리 마음에 담겨진 이 하나님으로 또 우리가 많은 사람들에게 하나님을 알릴 수 있도록 도와주옵소서. Nguyện xin Chúa bởi tấm lòng mà chúng con đã chứa đựng tấm lòng của Đức Chúa Trời thì chúng con cũng giúp đỡ được nhiều người hơn nữa biết đến Chúa. 오늘도 우리가 이 주일 하나님 말씀 앞에 함께 할 수 있도록 해주셔서 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm ơn đến Đức Chúa Trời bởi vì Chúa đã giúp đỡ để cho ngày hôm nay chúng con được nhóm họp lại trước lời của Chúa. 함께하지 못하는 형제자매들 기억해 주시길 부탁드립니다. Nguyện chúng con giao phó lên cho Đức Chúa Trời. Nguyện xin Chúa cũng nhớ đến những anh chị em mà ngày hôm nay không có mặt ở nơi đây. 그래서 모든 형제자매들이 함께하는 시간이 되도록 축복해 주옵소서. Nguyện xin Chúa hãy chúc phước cho những anh chị em có mặt ở trong thời gian này. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 오늘은 히브리서 13장 말씀을 보시겠습니다. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem sách Hebrew đoạn 13. 히브리서 13장 14절부터 Sách Hebrew đoạn 13 từ câu 14 19절까지 읽겠습니다. đến câu 19. Chúng ta sẽ 같이 읽어요. 혼자서 읽습니다. Em sẽ xin đọc từ câu 14 đến câu 19. Vì tại đây chúng ta không có thành nào bền vững, nhưng chúng ta đang tìm kiếm một thành sẽ đến. Vậy nhờ Đức Chúa Giêsu, chúng ta hằng dâng sinh tế bằng lời ngợi ca cho Đức Chúa Trời, nghĩa là bông trái của môi miệng, tuyên xưng danh Ngài, chớ quên làm việc lành và chia sẻ cho người khác, vì các tế lễ như thế làm hài lòng Đức Chúa Trời.
Hãy vâng lời những người lãnh đạo anh em và thuận phục họ, bởi họ canh giữ linh hồn anh em như những người sẽ phải khai trình. Hãy giúp họ vui vẻ làm xong nhiệm vụ mà không phàn nàn, vì điều đó không ích lợi gì cho anh em. Hãy cầu nguyện cho chúng tôi, vì chúng tôi biết chắc mình có lương tâm tốt, muốn ăn ở trọn lành trong mọi sự. Tôi lại nài xin anh em cầu nguyện để tôi sớm trở lại cùng anh em. 제가 이번 한 주간 이제 월요일부터 금요일까지 생활 집회를 했었습니다. Tôi thì trong tuần này từ thứ hai đến thứ sáu thì tôi đã chia sẻ với các anh chị em về đợt truyền giảng về đời sống đức tin. 그 생활 집회 내용들이 이제 이 히브리서 13장에 기록되어 있습니다. Và cái đời sống về đức tin ấy ạ thì được ghi chép ở trong sách Hebrew đoạn 13. 5절을 보시면 돈을 사랑치 말고 있는 바를 족한 줄로 알라 그랬습니다. Ở trong câu 5 ấy ạ thì có ghi chép rằng là chớ hãy tham tiền, hãy hài lòng với những gì mình có, vì chính Đức Chúa Trời có phán. 그래서 내가 과연 너희를 버리지 아니하고 과연 너희를 떠나지 아니하리라라고 말씀합니다. Và ở trong đây có ghi chép rằng chính Đức Chúa Trời có phán, ta sẽ chẳng lìa con, chẳng bỏ con đâu. 이번 한 주간 생활 집회 주제였습니다. Và đây chính là cái chủ đề mà tôi đã chia sẻ ở trong đợt truyền giảng về đức tin. 들으신 분들은 기억나십니까? Những anh chị em mà đã nghe rồi ạ thì có còn nhớ không ạ? 그래서 하나님은 우리를 버리지 아니하시고 우리를 떠나지 않는다고 약속을 해주셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã hứa với chúng ta rằng Đức Chúa Trời sẽ chẳng lìa khỏi chúng ta và sẽ chẳng bỏ chúng ta đâu. 우리가 신앙생활을 잘할 때는 하나님이 함께 계십니다. 그렇죠? Có phải là khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thật tốt thì Đức Chúa Trời sẽ ở cùng với chúng ta, đúng không ạ? 맞습니까? Đúng không ạ? Có đúng không ạ? 근데 우리가 신앙생활을 못할 때는 하나님이 떠나버립니다. Thế nhưng mà khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin không được tốt thì Đức Chúa Trời sẽ lìa bỏ chúng ta. 맞는 말입니까? Đó có phải lời nói đúng không ạ? 아니죠? Không phải, đúng không ạ? 예, 이제 속지 않습니다. Bây giờ tôi sẽ không lừa các bạn đâu ạ. 예, 우리가 잘하든 못하든 하나님은 우리와 늘 함께 하십니다. Dù chúng ta có làm tốt hay là không làm tốt thì Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng với chúng ta. 제가 오늘 이 자리에 있는 것도 우리 하나님의 은혜로 설 수가 있습니다. Tôi khi vào cái thời điểm này, khi mà tôi đứng ở vị trí này cũng nhờ ân huệ của Đức Chúa Trời mà tôi có thể đứng ở cái vị trí này. 저는 완벽한 신이 아닙니다. Tôi thì không phải là một vị thần hoàn hảo gì đâu ạ. 부족한 사람입니다. Mà tôi là một người còn rất nhiều thiếu sót. 제가 하노이에 있을 때도 부족한 부분들이 참 많았습니다. Và khi mà tôi còn ở Hội Thánh Hà Nội thì cũng có rất là nhiều phần còn thiếu sót. 제가 기도하면서 고치려고 했던 부분도 참 많았습니다. Và cũng có rất là nhiều lúc tôi phải cầu nguyện để cầu nguyện cho Đức Chúa Trời sửa đổi những cái điều đó được cho tôi. 하지만 또 여전히 부족함을 발견합니다. Thế nhưng mà sau đó tôi lại phát hiện thêm được những cái nhiều điều thiếu sót hơn nữa của tôi. 아마 제가 이제 또 계룡에 가서도 또 부족함을 느낍니다. Có lẽ là khi mà tôi đến Hội Thánh Keryong thì tôi cũng có cảm nhận rằng cảm nhận rất là nhiều những cái thiếu sót của bản thân mình. 외형적으로는 제가 가는 곳마다 모든 일들이 잘 됐습니다. Khi mọi người nhìn vào thì có thể là cảm nhận rằng tôi đi đến đâu cũng rất là tốt. 형제자매들의 삶도 좋아졌고 또 교회도 좋아졌습니다. Đời sống của các anh chị em cũng rất là tốt và hội thánh cũng rất là tốt. 하지만 제가 그것으로 만족하지를 못합니다. Thế nhưng mà tôi không hề thỏa mãn về những cái điều đó. 왜냐하면 그것은 저와 상관이 없는 일들입니다. Bởi vì những cái điều đó thì không liên quan gì đến tôi. 그것은 하나님께서 제게 보여주셨을 뿐입니다. 하나님께서 허락하신 일들일 뿐입니다. Bởi vì những cái điều đó là những cái điều mà Đức Chúa Trời đã ban phát, đã cho phép đến cho tôi. 개인적으로 하나님 앞에 있는 제 신앙의 모습은 부족합니다. Mà về mặt cá nhân thì đứng trước mặt Đức Chúa Trời thì đời sống đức tin của tôi vẫn còn nhiều thiếu sót. 그래서 늘 부족한 저 자신을 보면 실망할 때가 많습니다. Thế nên là tôi luôn luôn có rất là nhiều lúc thất vọng về cái đời sống đức tin của mình. 자주 마귀가 저에게 놀러 옵니다. Ma quỷ thì cứ thường xuyên đùa giỡn với tôi. 내가 너무 부족하구나 할 때 마귀는 늘 찾아옵니다. Khi mà tôi có nhiều thiếu sót thì ma quỷ luôn luôn tìm kiếm đến tôi. 그 마귀가 저에게 너는 목사가 아니야라고 이야기합니다. Và ma quỷ thì nói với tôi rằng là ngươi thì không phải là mục sư đâu. 네가 무슨 목사야?
ngươi làm cái gì mà trở thành mục sư? 내가 그렇게 못났는데 목사를 할 수 있어? Ngươi còn nhiều thiếu sót như thế này mà ngươi lại có thể làm được mục sư hay không? 야, 목사는 완벽해야지. Mục sư thì phải là người hoàn hảo chứ. 그렇게 못났는데 어떻게 네가 목사를 할 수 있어? Ngươi còn nhiều thiếu sót như thế này, vậy thì làm sao mà ngươi có thể trở thành mục sư được? 마귀는 저에게 그 얘기를 합니다. Ma quỷ thì luôn luôn nói những cái lời nói đó với tôi. 그 마귀 얘기만 들으면 제가 너무너무 실망할 겁니다. Và mỗi khi mà nghe những cái lời nói của ma quỷ đó thì tôi luôn cảm thấy rất là thất vọng. 마귀 얘기만 들으면 형제 자매들이 찾아오는 것도 이제 마음에 어려워질 겁니다. Và khi mà ma quỷ nói những cái điều đó thì những anh chị em tìm đến với tôi thì tấm lòng của tôi cũng trở nên khó khăn. 목사님, 제가 어려워서 상담을 하려고 합니다. Những anh chị em đó tìm đến và nói với tôi rằng mục sư ơi, bây giờ tôi đang gặp khó khăn, hãy tư vấn cho tôi. 근데 제가 이제 마귀 얘기를 너무 많이 들었습니다. Thế nhưng bây giờ tôi lại đang nghe rất là nhiều những cái lời nói từ ma quỷ. 그러면 이제 제 마음에서 생각을 합니다. Và bây giờ trong tấm lòng của tôi bắt đầu suy nghĩ như này. 내가 이렇게 못났는데 누구에게 상담을 해주고 이야기해 줄 수 있어? Bây giờ mình còn rất là nhiều thiếu sót như này, vậy thì làm sao mình có thể đi nói chuyện, đi tư vấn lại được cho những cái người khác? 그래서 이제 이야기를 잘 이제 하지 못합니다. Và bắt đầu lúc này tôi lại không thể nói tốt được với các anh chị em. 우리가 다 마찬가지입니다. Chúng ta đều giống như vậy, tất cả đều giống như vậy. 그런데 우리는 마귀의 이야기만 있는 것이 아니라 하나님의 말씀도 있습니다. Thế nhưng chúng ta không chỉ có những lời nói đến từ ma quỷ mà chúng ta còn có lời của Chúa đến với chúng ta. 그래서 우리 하나님은 오늘 이렇게 약속하십니다. Vì thế nên ngày hôm nay chúng ta đã được nghe lời hứa của Đức Chúa Trời. 과연 내가 너희를 버리지 아니하고 너희를 떠나지 아니하리라라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời nói rằng ta sẽ không lìa bỏ con đâu, ta sẽ không bỏ đi con đâu. 우리가 십자가의 그 예수님으로 말미암아 죄 사함을 받았습니다. Chúng ta bởi sự chết của Đức Chúa Giêsu Christ ở trên thập tự giá thì tội lỗi của chúng ta đã được xóa bỏ đời đời. 그리고 그 죄 사함의 시작은 바로 우리 인생이 바뀌었다는 겁니다. Và bắt đầu từ cái lúc mà tội lỗi của chúng ta đã được xóa bỏ đời đời thì đời sống của chúng ta cũng được thay đổi. 그리고 하나님의 사람이라는 겁니다. Và 하나님의 사람. 하나님의 것. 하나님의 것이 된 사람. Và Đức Chúa Trời cũng đã trở thành con người. 그래서 그때부터 하나님은 우리를 버리지 않습니다. Và lúc đó thì Đức Chúa Trời không bỏ đi chúng ta. 저희 아이들은 어릴 때 말을 참 안 들었습니다. 제 말을 잘 안 들었습니다. Con của tôi khi mà còn bé thì nó cũng không nghe lời của tôi. 하지 말라는 거는 쉽게 잘 배웠습니다. Thế nhưng mà dần dần tôi cứ bảo nó là đừng làm cái này, đừng làm cái này và nó cũng đã học. 그리고 이건 해야 돼 하는 건 잘 안 합니다. Nó không làm theo. Và khi mà tôi bảo là hãy làm cái này đi, hãy làm cái này đi thì nó cũng không làm theo. 그래서 제가 때때로는 아이들을 보면서 화가 날 때가 있었습니다. Và bởi vì như thế nên là thi thoảng tôi cũng cảm thấy cáu giận vì con của tôi. 갖다 버려버릴까? Bảo là hay là vứt nó đi nhỉ? 여러분 그런 생각 했겠습니까? Các bạn liệu có cái suy nghĩ rằng là hãy vứt con của mình đi không? 부모는 그런 생각을 절대 하지 않습니다. Nếu mà đã là bố mẹ thì không bao giờ có cái suy nghĩ như vậy. 아이가 말을 잘 듣기를 바랍니다. Bố mẹ thì luôn luôn mong muốn rằng con mình sẽ nghe lời của mình. 그리고 예쁘게 자라기를 바랍니다. Và mong muốn con mình trưởng thành một cách đẹp đẽ. 잘못을 해도 용서를 다 해줍니다. Dù nó có làm sai thì bố mẹ cũng sẽ tha thứ cho nó. 한 번은 저희 아버지 주머니에서 제가 돈을 훔쳤습니다. Có một lần thì 아버지 주머니에서 돈을 훔쳤습니다. 누가요? 내가. Có một lần thì tôi đã ăn cắp tiền ở trong túi quần của bố tôi. 이제 저희 아버지는 술을 너무 좋아했습니다. Bố tôi thì rất là ưa thích rượu. 그래서 술이 채면 아버지 주머니에서 제가 돈을 훔쳤습니다. Và cái tiền mà mua rượu đấy thì tôi đã ăn cắp từ túi của bố tôi. 그래서 술이 깨고 나면 아버지가 이제 주머니에 돈을 세 봅니다. Lúc mà bố tôi say rượu ấy ạ, thì tôi đã ăn cắp tiền ở trong túi bố tôi. Và khi bố tôi tỉnh rượu dậy thì bố tôi bắt đầu đếm tiền ở trong túi quần. 어제 10,000원을 넣어놨는데 어떻게 돈이 모자란다 이야기합니다. Bố tôi bảo là ngày hôm qua đặt 10.000 won ở trong này nhưng mà tại sao hôm nay lại thấy thiếu? 그러면 제가 이야기합니다. Và lúc này tôi bắt đầu nói. 술 드시고 어디서 잊어버렸겠죠. Bố ơi, lúc đấy bố say rượu nên là bố mới quên mất chứ. 그러고 이제 넘어갑니다. Và cái câu chuyện đấy được bỏ qua đi. 그러다가 이제 돈을 훔쳐다가 제가 아버지에게 발각이 됐습니다. Thế nhưng mà sau này cái việc ăn trộm tiền thì của tôi, bố tôi đã phát hiện ra.
아버지 화가 너무 많이 났습니다. Và lúc này thì bố tôi rất là cáu giận. 그래서 저보고 경찰서 가자고 했습니다. Và bố tôi bảo là bây giờ bố sẽ đi báo cảnh sát. 그래서 제가 너무 겁이 났습니다. Và lúc đấy thì tôi vô cùng sợ hãi. 저희 아버지는 한번 한다 하면 하는 사람이었습니다. Bởi vì bố tôi là người nói là sẽ làm. 나 정말 경찰서 가자고 손을 막 끌었습니다. Và lúc đấy tôi nghĩ rằng cảnh sát sẽ đến bắt mình và kéo mình đi. 그래서 아버지 잘못했어요. 다시는 안 그럴게요. 막 Và lúc 그랬습니다. đó tôi đứng trước mặt bố tôi và cầu xin rằng bố ơi, sau này con sẽ không làm như thế đâu, hãy tha thứ cho con. 안 돼. Nhưng bố tôi bảo không được, 넌 경찰서 가야 돼. con phải đi đến đồn cảnh sát. 그러면서 계속 이제 저를 끌고 막 대문 바깥으로 끌고 갑니다. Và bố tôi cứ lôi cái tôi đi để kéo tôi về phía cửa. 제가 너무 놀랐습니다. Và lúc đấy tôi vô cùng ngạc nhiên. 야, 진짜 우리 아버지가 나를 버리려는 것보다. Bây giờ bố mình thật sự là đã bỏ mình đi rồi. 근데 그때 저희 어머니가 이야기합니다. Thế nhưng mà lúc đấy mẹ tôi nói, 그만해요. mình ơi, dừng lại đi. 아유, 애 경찰서 보내서 뭐 하려고 그래요? 그냥 다시는 안 그런다 그러니까 이번만은 용서해 주세요. Bây giờ con đưa nó đến đồn cảnh sát thì cũng có ích gì. Thôi cứ tha thứ cho nó một lần sau nó không làm như thế là được. 그러면 이제 아버지가 그래? 그럼 너 다시는 그러지 마 하고 이제 용서를 내줍니다. Và bố tôi lúc này mới nói rằng là vậy thôi được rồi, lần này bố sẽ tha thứ cho con, lần sau con không được như thế nhá. 그런데 나중에 알고 보니까 아버지의 마음은 저를 버리려고 한 것이 아니었습니다. Và sau này tôi biết được rằng lúc đấy tấm lòng của bố tôi không phải là muốn vứt bỏ đi tôi. 맞죠? Đúng không ạ? 여러분 이것이 이제 하나님 안에 있는 우리의 모습과 같습니다. Và cái hình ảnh này giống với hình ảnh của chúng ta khi mà ở trong Đức Chúa Trời. 마귀는 계속 우리의 허물이나 연약함을 보게 합니다. Ma quỷ thì luôn luôn cho chúng ta nhìn thấy những cái sai lầm và những cái điểm thiếu sót và yếu ớt của chúng ta. 여러분 교회 안에도 마찬가지입니다. Và ở trong hội thánh cũng giống như vậy. 교회 안에서 어떤 사람은 사랑으로 따뜻하게 감싸주는 사람이 있습니다. Và ở trong hội thánh thì có những cái người mà mang theo cái tấm lòng yêu thương rất là ấm áp. 어떤 사람은 조금만 잘못해도 그걸 절대 용서 못하는 사람이 있습니다. Thế nhưng mà có những cái người dù là một cái lỗi lầm nhỏ thôi nhưng mà cũng không thể tha thứ cho cái lỗi lầm đó. 근데 이 두 가지가 잘 조화를 이루어야 됩니다. Thế nhưng mà chúng ta phải đạt được cả hai những cái điều này. 너무 한쪽으로만 치우치면 안 된다는 겁니다. Nếu mà chúng ta cứ nghiêng về một phía thôi cũng không được. 무조건 용서도 안 되고. Nếu mà chúng ta cứ tha thứ một cách vô điều kiện cũng không được. 무조건 또 잘못한 것을 지적해서도 안 됩니다. Thế nhưng mà chúng ta cứ chỉ trích một cách vô điều kiện về những cái sai sót cũng không được. 그래서 이것이 조화가 잘 이루어질 때 아름다운 교회가 되는 겁니다. Mà khi mà chúng ta đạt được hai cái điều này một cách điều hòa nhất thì lúc đấy hội thánh mới thực sự đẹp đẽ. 그것이 되려면 우리 마음에 먼저 그렇게 돼야 됩니다. Và đạt được những cái điều đó thì trước tiên ở trong tấm lòng của chúng ta cũng phải đạt được những cái điều đó trước. 바로 우리 마음에 우리를 사랑하시는 그 하나님을 크게 생각해야 됩니다. Và để đạt được cái điều đó thì trong tấm lòng của chúng ta phải có suy nghĩ về tình yêu lớn lao của Đức Chúa Trời. 저는 제 삶 속에 하나님이 계셔서 참 감사합니다. Và tôi thì luôn luôn cảm ơn bởi vì Đức Chúa Trời luôn ngự ở trong đời sống của tôi. 실수도 많고 또 못난 부분이 너무 많습니다. Tôi thì có rất là nhiều thiếu sót và cũng có rất là nhiều lỗi lầm. 그런데 우리 하나님은 한 번도 그런 나를 버리지 않으셨습니다. Thế nhưng mà dù có như thế thì Đức Chúa Trời cũng không bao giờ vứt bỏ tôi dù chỉ một lần. 때때로 하나님은 제가 잘못했을 때 돌이킬 수 있는 길을 허락해 주셨습니다. Mà khi mà tôi mắc sai lầm thì Đức Chúa Trời ban cho tôi một con đường để tôi có thể nhìn lại những cái sai lầm đó. 그리고 또 제가 조금 잘할 때는 하나님이 너무 크게 칭찬해 주는 것도 볼 수 있었습니다. Và tôi cũng có thể nhìn thấy cái việc mà khi mà tôi làm một cái việc gì đó tốt thì Đức Chúa Trời ban cho tôi cái sự khen ngợi lớn, cho tôi được nhìn thấy cái sự khen ngợi của Đức Chúa Trời. 1살짜리 아이가 있습니다. Có một đứa bé 1 tuổi ạ. 이 아이가 이제 아장아장 걷기를 시작합니다. Và cái đứa bé này bắt đầu đi chập chững, bắt đầu bước đi. 이 아이에게 너 저거 휴지를 주워서 쓰레기통에 버려라고 이야기합니다. Và bây giờ chúng ta nói với cái đứa trẻ đấy rằng con hãy nhặt cái giấy này và vứt vào thùng rác. 그럼 아이가 이제 휴지를 주워서 쓰레기통에 버립니다. Và cái đứa trẻ này bắt đầu nhặt cái giấy và bỏ vào thùng rác. 그러면 여러분 어떻게 합니까? Vậy thì lúc này các bạn sẽ như nào ạ? 잘했다 하고 박수를 막 쳐줍니다. làm tốt lắm và vỗ tay khen ngợi. 그렇죠? Đúng không ạ? 근데 10살짜리 아이에게 휴지를 갖다 버리라고 합니다. Thế nhưng bây giờ cái đứa trẻ 10 tuổi ạ, nó nhặt cái giấy và nó vứt vào thùng rác. 그래서 버립니다. Và nó nhặt và sau đó nó vứt vào thùng rác ạ. 잘했다 이렇게 합니까? Lúc đấy thì các bạn có vỗ tay và khen nó là con làm rất tốt không ạ? 당연히 버리는 겁니다. Đương nhiên là đến cái độ tuổi đấy thì nó cũng phải biết là vứt rác vào thùng rác rồi. 그렇죠. Đúng không ạ?
근데 하나님 앞에서는 우리가 어린 아이입니다. Thế nhưng mà trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta chỉ là như một đứa trẻ mà thôi. 그래서 하나님은 우리가 조금만 잘하면 너무너무 기뻐하시고 박수를 쳐줍니다. Thế nên dù chúng ta làm một cái việc nào rất là nhỏ thôi nhưng mà chúng ta làm tốt thì Đức Chúa Trời rất vui mừng và vỗ tay khen ngợi chúng ta. 그리고 우리가 못하고 실수를 할 때에도 하나님은 늘 우리를 향해서 가르쳐 주시고 기다려 주십니다. Và khi mà chúng ta làm những cái điều gì đó mắc lỗi lầm hay là làm sai thì Đức Chúa Trời luôn luôn hướng về chúng ta, chỉ dạy và dẫn bảo, chỉ bảo cho chúng ta. 자, 6절을 보시겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhìn câu 6 ạ. 6절은 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc câu 6 ạ. Như vậy, chúng ta có thể nói cách mạnh dạn, Chúa giúp đỡ tôi sẽ không sợ, người đời làm gì tôi được. Hãy nhớ những người dẫn dắt mình là người đã truyền giảng lời Đức Chúa Trời cho mình. 자, 주는 나를 돕는 자시다라고 말씀합니다. Ở đây nói rằng Chúa giúp đỡ tôi. 여러분, 하나님이 여러분을 돕습니까? Đức Chúa Trời thì có giúp đỡ các bạn không ạ? 여러분들이 하나님이 여러분들을 돕는 것을 느끼지 못한다 할지라도 하나님은 돕고 계십니다. Dù các bạn không cảm nhận được rằng Đức Chúa Trời đang giúp đỡ các bạn, nhưng thực chất Đức Chúa Trời vẫn đang giúp đỡ các bạn. 여러분이 하나님은 어제도 나를 도왔고 오늘도 나를 도우실 거고 내일 또 도우실 겁니다. Đức Chúa Trời thì hôm qua cũng giúp đỡ các bạn, hôm nay cũng giúp đỡ các bạn và cả ngày mai cũng sẽ giúp đỡ các bạn. 왠줄 아십니까? Tại sao lại như vậy, các bạn có biết không ạ? 8절에 답이 있습니다. 8절. Câu trả lời có ở câu 8 ạ. 자, 8절도 같이 읽겠습니다. Giờ chúng ta cùng đọc câu 8 ạ. Đức Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi. 자, 여기에서 보시면 예수님은 2000년 전의 예수님이나 지금의 예수님이나 앞으로 예수님도 동일하다는 이야기입니다. Câu nói này nói rằng là dù là Đức Chúa Giêsu của 2000 năm trước hay Đức Chúa Giêsu của bây giờ và Đức Chúa Giêsu của sau này thì cũng là một Đức Chúa Giêsu không hề thay đổi. 맞습니까? Đúng không ạ? 우리 예수님은 우리를 항상 동일하게 대하고 계십니다. Đức Chúa Giêsu thì luôn luôn đồng hành và ở cùng với chúng ta. 변하는 것은 누구입니까? Và cái người thay đổi thì là ai ạ? 우리가 변합니다. Chỉ có chúng ta là thay đổi thôi ạ. 우리는 고집도 피울 때가 있고 Chúng ta cũng có lúc rất là cố chấp. 그리고 또 조금만 잘하면 교만해지기도 하고 Và khi mà chúng ta dù chỉ làm tốt một cái việc gì đó thôi, chúng ta cũng trở nên kiêu ngạo. 그리고 또 집을 뛰쳐나가서 자유롭게 살고 싶은 마음도 있고 Và chúng ta cũng có cái tấm lòng rằng sẽ rời bỏ khỏi nhà của chúng ta và được sống một cách thoải mái tự do. 그 집은 교회를 이야기합니다. Và cái ngôi nhà mà tôi đang nói đến đó chính là hội thánh. 우리는 욕심도 많이 가질 때가 있습니다. Chúng ta thì mang rất là nhiều cái dục vọng. 여러분 속에 있습니까? Ở trong tấm lòng của các bạn thì có dục vọng không ạ? 별로 없으신가 보네요. Có lẽ là các bạn không có nhiều lắm đúng không? 저한테는 그런 게 많습니다. Nhưng mà đối cái điều này thì đúng với tôi. 저보다 여러분들이 더 낫습니다. Có lẽ là các bạn thì còn tốt hơn tôi. 그럼 제가 말씀을 드릴 테니까 해주실랍니까? Hay là các bạn hãy giảng lại cho tôi ạ. 우리는 늘 그런 마음이 있지만 우리 하나님은 변하지 않습니다. Chúng ta thì luôn luôn mang theo cái tấm lòng như thế nhưng mà Đức Chúa Trời thì không hề thay đổi. 저는 이 8절의 말씀이 참 좋습니다. Tôi thì luôn luôn yêu thích cái câu 8 này. 바로 우리 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시다고 말씀합니다. Ở đây có ghi chép rằng Đức Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi. 우리가 마음을 열고 하나님을 더 많이 알아가면 바로 이 예수님을 더 자세하게 알 수가 있습니다. Khi mà chúng ta mở tấm lòng của chúng ta thì chúng ta sẽ biết được nhiều hơn nữa về Đấng Giêsu Christ. 예수님을 많이 알다 보면 사복음서에 나오는 그 주님의 능력이 내 삶 속에도 일어나는 걸 알 수가 있습니다. Và khi mà chúng ta mở tấm lòng và chúng ta biết đến Đức Chúa Giêsu Christ thì 예수님을 자세하게 알면 사복음서에서 나타나는 예수님의 능력이 내 삶 속에도 나타납니다. Và khi mà chúng ta mở tấm lòng thì chúng ta biết được đến Đức Chúa Giêsu Christ thông qua 4 sách phúc âm ạ, và chúng ta cũng biết được cái năng lực của Đức Chúa Giêsu Christ đang ở trong đời sống của chúng ta. 그리고 구약 시대 때 선지자들에게 일하신 그 하나님의 능력이 내 삶 속에 동일하게 나타나는 걸 알 수가 있습니다. Và chúng ta cũng có thể biết rằng những cái năng lực mà ở cùng với nhà tiên tri ở trong thời Cựu Ước bây giờ cũng đang được ở trên đời sống của chúng ta.
바로 어제나 오늘이 동일하신 하나님입니다. Bởi vì đó là Đức Chúa Trời ngày hôm qua, ngày hôm nay đều và sau này đều ở cùng với chúng ta. 우리는 시간계 안에 살기 때문에 어제와 오늘이 다릅니다. Chúng ta sống ở trong cái thời gian này thì ngày hôm qua và ngày hôm nay đều trở nên khác nhau. 그렇죠. Đúng không ạ? 여러분 그래서 이스라엘 백성들은 이 시간계의 기준으로 해서 구약 성경만 믿고 삽니다. Thế nên là dân sự Israel lại sống theo cái thời gian trên thế gian này và tin vào những cái điều ở trên thời Cựu Ước. 그리고 신약 성경은 믿지 않습니다. Và họ không tin vào những cái điều xảy ra ở trong sách Tân Ước. 왜냐하면 이들의 마음에는 예수님에 대해서 정확하게 모르기 때문에 그렇습니다. Bởi vì trong tấm lòng của những cái dân sự này không biết một cách chính xác về Đức Chúa Giêsu Christ. 하지만 우리는 이제 그 예수님을 정확하게 알게 됩니다. Thế nhưng mà bây giờ chúng ta thì biết một cách rõ ràng về Đức Chúa Giêsu Christ. 그래서 이 구약 성경과 신약 성경이 하나가 딱 되어져 있습니다. Và vì thế nên là sách Cựu Ước và sách Tân Ước bây giờ đã trở thành một. 여러분이 신약에서 보면 우리가 구약에서 말씀하는 율법을 지킬 수가 없습니다. Và khi mà chúng ta xem vào sách Cựu Ước thì chúng ta biết rằng chúng ta không thể nào giữ chọn được những cái điều răn của Đức Chúa Trời ở trong sách Cựu Ước. 하지만 이 구약에 나와 있는 율법을 우리는 지킬 수가 있습니다. Thế nhưng mà chúng ta có thể giữ gìn được những cái luật pháp mà điều răn ở trong sách Cựu Ước. 어렵죠? Khó đúng không ạ? 너무 깊이 들어가면 여러분들이 혼란스러워할 것 같습니다. Khi mà tôi mà nói quá sâu thì có khi là các bạn sẽ bị hỗn loạn. 바로 로마서 8장에서 답을 하고 있습니다. Và câu trả lời được có ở trong sách Roma 한번 đoạn 찾아볼까요? 8. Chúng ta cùng tìm. 사절입니다. Câu 4 đó. Em xin phép đọc ạ. Để sự công chính mà luật pháp đòi hỏi được thực hiện đầy đủ trong chúng ta là những người không sống theo xác thịt nhưng sống theo thánh linh. 자, 여기서 보면 이제 성령으로 행하는 자에게 율법의 요구가 이루어지도록 되어 있습니다. Và ở đây có ghi chép rằng những người sống theo thánh linh thì là những người có thể giữ gìn và hướng theo được luật pháp của Đức Chúa Trời. 이 율법의 요구를 이루어가는 건 우리 스스로의 능력이 아닙니다. Và cái việc mà chúng ta làm theo những cái yêu cầu mà của luật pháp của Đức Chúa Trời ấy, thì không đến từ năng lực của chúng ta. 우리와 함께 하시는 그 예수님의 마음이 내 마음을 주장할 때 가능한 일입니다. Mà là do tấm lòng của Đức Chúa Trời bây giờ đang ở trong tấm lòng của chúng ta và dẫn dắt tấm lòng của chúng ta. 저는 구원을 받기 전에 굉장히 미워하는 사람이 있었습니다. Và tôi trước khi mà nhận được sự cứu rỗi thì cũng có những cái người mà tôi rất là ghét. 너무너무 미워서 복음도 전해주기 싫었습니다. Bởi vì tôi quá ghét cái người đó nên là đến mức mà tôi còn không muốn truyền giảng cho người đó. 여러분들은 그런 사람 없죠? Các bạn thì chắc là không có những cái người như thế đâu đúng không ạ? 너무 미웠습니다. Rất là ghét luôn. 왜냐하면 우리 그 가정에 굉장히 어려움을 준 사람이었습니다. Bởi vì cái người đó đã đem lại cái sự rất là khó khăn cho gia đình của tôi. 그런데 제가 이제 구원을 받았습니다. Thế nhưng mà tôi sau đó dỗi. 그런데 제 마음이 바뀌어 버리는 겁니다. Và khi này thì tấm lòng của tôi được thay đổi. 저 사람 너무 불쌍하다. Và tôi thấy rằng cái người đó rất là đáng thương. 분명히 저에게 그 사람은 너무 큰 잘못을 한 사람입니다. Rõ ràng rằng cái người đó đã gây một cái lỗi lầm lớn đối với tôi. 그런데 그 사람이 너무 불쌍해 보이는 겁니다. Thế nhưng mà tôi lại khi mà nhìn vào người đó lại cảm thấy rất là đáng thương. 야, 내가 저 사람이 아니었으면 어떻게 구원을 받았겠나? Tôi suy nghĩ rằng mình nếu mà là cái người đó thì làm sao mà mình có thể nhận được sự cứu rỗi? 내가 저 사람이 아니면 어떻게 내 마음이 낮아졌겠나? Nếu mà mình không phải là cái người đó thì làm sao mà mình có thể hạ cái tấm lòng của mình xuống được? 저 사람은 나를 하나님 앞에 마음을 낮추는 도구였다. Chính bởi cái người đó mà đã thông qua cái người đó đã giúp đỡ cho mình có thể hạ mình được trước mặt Đức Chúa Trời. 우리 예수님 안에서 그 사람을 한번 봤습니다. Và khi mà chúng ta ở trong Đức Chúa Giêsu Christ thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy những cái người đó một lần. 우리 예수님은 그 나에게 피해를 주는 그 사람도 다 받아주신 겁니다. 나에게 피해를 준 그 사람도 용서를 다해 주셨습니다. Và chúng ta bởi huyết của Đức Chúa Giêsu thì chúng ta cũng có thể tha thứ được cho những cái người đó. 근데 내가 왜 그 사람을 용서를 못 하겠습니까? Vậy nhưng mà tại sao chúng ta lại không thể tha thứ được cho người đó?
나 같은 사람도 받아주신 예수님이었습니다. 나 같은 사람도 구원해 주신 예수님이었습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã tha thứ cho những cái người mà giống như chúng ta. 근데 그 사람은 그 예수님을 몰랐고 나는 알았습니다. Thế nhưng mà cái người đó thì không hề biết đến Đấng Giêsu Christ, nhưng mà chúng ta thì biết. 구원을 받고 나니까 제 마음속에 용서가 됐습니다. Và sau khi mà nhận được sự cứu rỗi thì trong tấm lòng của tôi bắt đầu có sự tha thứ. 그리고 지금도 그 사람에게 복음을 전하려고 제가 한 번씩 이야기를 합니다. Và đến tận bây giờ thì tôi vẫn luôn nỗ lực truyền giảng đến cho người đó. 근데 그 사람은 잘 듣지를 않습니다. Thế nhưng mà cái người đó thì không muốn nghe. 아마 죽을 때까지 그 사람에게 이야기는 할 것 같습니다. Có lẽ là tôi sẽ nói về phúc âm của Chúa cho người đó cho đến khi nào chết. 그 예전에는 원수였습니다. 옛날에는 원수였습니다. Người đó vốn lẽ ngày xưa là kẻ thù của tôi. 하지만 지금은 제 마음에 그렇지 않습니다. Thế nhưng mà bây giờ trong tấm lòng của tôi thì không như vậy. 그리고 제가 이 복음 안에 살면서도 이제 그런 일들을 당해본 적이 있습니다. Và dù sống ở trong phúc âm của Chúa thì cũng có lần tôi gặp phải những cái vấn đề như này. 하지만 제가 예수님의 마음을 가지게 되면 그것이 전혀 문제가 되지 않았습니다. Thế nhưng mà bởi vì tôi mang theo tấm lòng của Đức Chúa Giêsu Christ nên những cái đó không thể là trở thành vấn đề của tôi. 우리 예수님 앞에 가보면 항상 저보고 잘못했다고 이야기합니다. Chúng ta đứng trước mặt Đức Chúa Trời thì chúng ta luôn luôn nói rằng con đã làm sai. 그리고 제 마음이 높다고 늘 이야기를 해주십니다. Và luôn luôn nói rằng là tấm lòng của con quá cao ngạo. 늘 주님 앞에 가보면 제 마음이 너무너무 낮아집니다. Và vì vậy nên là đứng trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta luôn luôn phải hạ tấm lòng của mình xuống. 나처럼 이렇게 못난 자를 주님이 또 용서해 주시고 받아 주시는구나. Và suy nghĩ rằng những cái người mà mình đã làm sai lầm và tấm lòng của mình cao ngạo, nhưng mà Đức Chúa Trời đã luôn luôn tha thứ cho mình. 저는 그 예수님 앞에 가보면 어떤 사람도 다 받아줄 수가 있습니다. Và khi mà tôi có tấm lòng đứng trước mặt Đức Chúa Trời thì tôi có thể đón nhận và tha thứ cho bất cứ người nào. 하지만 예수님과 멀어지면 제 마음에도 원수가 더 많아집니다. Thế nhưng mà khi mà tôi rời xa Đức Chúa Trời thì bắt đầu tấm lòng của kẻ thù của tôi và cũng dần dần nhiều hơn. 예수님과 멀어지면 원망이 많아집니다. Và khi mà rời xa Đức Chúa Giêsu thì trong tấm lòng của tôi cũng có nhiều oán giận hơn. 저 사람 때문에 내가 하나님을 믿는데 방해가 돼. Và tôi suy nghĩ rằng là bây giờ mình phải 저 사람 때문에 내가 하나님을 믿는 믿음에 방해가 된다. Bởi vì cái người đó mà đức tin của mình đang hướng lên Đức Chúa Trời bị ngăn cản. 저 사람 때문에 교회가 잘 안 되는 것 같아. Bởi vì cái người đó mà mình không đi đến hội thánh thường xuyên được. 여러분 예수님과 멀어지면 제 마음에 그런 마음들이 점점점 커집니다. Và khi mà rời xa Đức Chúa Giêsu thì bắt đầu cái tấm lòng đó dần dần trở nên lớn hơn. 하지만 예수님과 가까워지면 그 마음이 점점 없어집니다. Thế nhưng mà khi gần với Đức Chúa Giêsu thì cái tấm lòng đó dần dần biến mất đi. 오히려 그 사람이 더 불쌍해지고. Trái lại còn cảm thấy cái người đó đáng thương. 그래서 그 사람을 위해서 기도가 됩니다. Và lúc này bắt đầu cầu nguyện cho cái người đó. 저 사람은 예수님을 몰라서 저렇게 사는구나. Bởi vì cái người đó không biết đến Đức Chúa Giêsu nên người đó mới sống một cuộc đời như vậy. 하면서 용서가 되고 기도를 할 수가 있습니다. Và sau đó thì tha thứ cho người đó và bắt đầu cầu nguyện cho người đó. 여러분 우리가 주님 안에 산다는 것은 바로 하나님의 말씀이 우리 속에서 일을 하는 겁니다. Và khi mà chúng ta sống ở trong Đức Chúa Giêsu Christ thì lời của Chúa cũng được nuôi dưỡng ở trong tấm lòng của chúng ta. 말씀이 내 마음의 주인이 되면 우리는 예수님과 같은 마음을 가지게 됩니다. Khi lời của Chúa trở thành chủ nhân của tấm lòng của chúng ta thì tấm lòng của chúng ta cũng trở nên giống với Đức Chúa Giêsu Christ. 하지만 말씀과 멀어지면 내 마음밖에 없습니다. Thế nhưng mà khi lời của Chúa rời xa tấm lòng của chúng ta thì lúc này chỉ có tấm lòng của riêng chúng ta mà thôi. 그래서 구원을 받은 그리스도인들은 말씀을 담는 그릇으로 이제 이 마음을 사용해야 됩니다. Thế nên là những người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì phải sử dụng cái tấm lòng mà chứa đựng Đức Chúa Trời. 이 마음을 세상에 사용하면 안 됩니다. Nếu mà chúng ta sử dụng cái tấm lòng này vào thế gian thì là không được. 이 마음은 항상 주님의 말씀을 많이 담아야 됩니다. Và tấm lòng này luôn luôn phải chứa đựng thật nhiều lời của Đức Chúa Trời. 특히 직장을 다니는 형제님들이 있습니다. Đặc biệt là những cái hiêng trên nim, những cái anh em mà đang đi làm. 말씀을 많이 담아서 교만의 질서는 절대 안 됩니다. Nếu mà trong tấm lòng những anh em này chứa đựng nhiều lời của Chúa thì sẽ không trở nên kiêu ngạo. 참된 말씀은 나를 계속 낮추고 나를
하나님이 깨뜨려 갑니다. Bởi lời thực sự đến từ Đức Chúa Trời thì sẽ làm cho chúng ta biết hạ mình và nhận biết nhiều hơn đến Đức Chúa Trời. 그래서 이 교회 안에 나보다 모든 사람들이 낫다라고 생각이 됩니다. Và lúc này phải suy nghĩ rằng chúng ta còn thấp hơn tất cả những người khác ở trong hội thánh. 자, 옆에 사람들 한번 보겠습니다. Mọi người hãy nhìn sang những người ở bên cạnh mình. 신앙적으로든 생활적으로 나보다 낫다 하고 생각을 해야 됩니다. Mọi người hãy nghĩ rằng là những anh chị em này về đời sống đức tin, về đời đức tin còn tốt hơn cả mình. 내가 낫다라는 생각을 하면 그때부터 무시가 됩니다. Và khi mà chúng ta nghĩ rằng mình tốt hơn họ thì lúc đó chúng ta sẽ nảy sinh cái tấm lòng coi thường. 근데 우리 마음에 예수님의 마음이 없으면 내가 낫다고 생각이 됩니다. Thế nhưng mà trong tấm lòng của chúng ta không có tấm lòng của Đức Chúa Giêsu thì lúc đó chúng ta sẽ suy nghĩ rằng mình tốt hơn. 왜냐하면 우리는 기회만 되면 교만해지는 습관이 있습니다. Bởi vì chúng ta mang theo cái thói quen rằng mỗi khi có cơ hội thì chúng ta sẽ trở nên kiêu ngạo. 부엌에 무만 잘 잘라도 교만해집니다. 부엌에서 칼로 무만 잘 잘라도 교만해집니다. Ở cái con dao ở trong bếp ấy, khi mà nó thái tốt ấy, thì nó cũng trở nên kiêu ngạo. 그렇죠? Đúng không ạ? 미역국 하나 잘 끓여도 교만해집니다. Có một người ấy, ví dụ như là thái rất là giỏi ở trong bếp ấy, thì cũng kiêu ngạo về cái điều đó. Và một cái người nào đó khi mà nấu canh rong biển ấy, nấu rất là ngon thì cũng trở nên kiêu ngạo về cái việc đó. 그렇죠. Đúng không ạ? 그건 나도 모르게 올라옵니다. Cái điều đó ấy, dù bản thân mình không biết nhưng mà nó cứ trỗi dậy. 여러분, 그래서 우리는 하나님의 마음이 아니면 우리는 항상 교만한 사람들입니다. Thế nên là các bạn, nếu mà các bạn trong tấm lòng của các bạn không có lời của Đức Chúa Trời thì các bạn sẽ luôn luôn trở nên kiêu ngạo. 두 여자가 미용실에 갑니다. Có hai người con gái đi đến tiệm cắt tóc. 그래서 이제 두 사람 다 파마를 합니다. Và hai người này cùng uốn xoăn ạ. 그런데 한 사람은 파마가 너무 예쁘게 나왔습니다. Thế nhưng mà trong số đó có trong hai người thì có một người sau khi uốn xoăn thì rất là đẹp. 근데 한 사람은 그냥 그저 그렇습니다. Thế nhưng mà một người sau khi uốn xoăn thì trông nó cũng chỉ bình thường thôi. 그럼 머리가 예쁘게 나온 여자가 이 말을 합니다. Thế nên cái người mà uốn xoăn và trông rất là đẹp ấy thì nói như này. 내 머리카락은 너무 좋아. Tôi rất thích cái mái tóc này của tôi. 그런 마음이 들죠? Sẽ mang theo cái tấm lòng như vậy đúng không ạ? 그 기회만 되면 교만해집니다. Đấy, bởi vì mỗi khi mà có cơ hội thì tấm lòng sẽ trở nên kiêu ngạo. 그렇죠. Đúng không ạ? 예, 눈이 조금만 동그래도 교만해집니다. Mắt chỉ có tròn lên một tí thôi cũng chỉ kiêu ngạo về cái điều đó. 유럽 사람들은 한국 사람을 보면 이렇게 합니다. Thế nên là những cái người ở bên châu Âu ấy ạ, họ luôn luôn trêu ghẹo cái người Hàn Quốc là mắt một bí giống như này. 바로 이제 동양 사람을 놀리는 겁니다. Điều đó tức là họ đang trêu ghẹo, chê bai những cái người ở phương Đông. 예, 제가 캄보디아를 갔었습니다. Tôi thì đã đi đến Campuchia. 캄보디아에 가면 남자들이 눈이 너무 예쁩니다. Và tôi thấy những cái người nam ở Campuchia có đôi mắt rất là đẹp. 눈도 동그랗고 쌍꺼풀도 졌습니다. Mắt thì rất to và tròn và còn có hai mí nữa. 어떤 이제 친구가 저에게 찾아왔습니다. Và có người bạn tìm đến với tôi. 그 이야기를 하다가 나보고 눈이 왜 그래 작냐고 이야기합니다. Và cái người đó khi mà nói chuyện với tôi thì nói với tôi rằng là tại sao mắt của anh lại bé hơn mắt của tôi như này. 그래서 우리는 눈이 너무 예쁘다고 이야기합니다. 우리는 눈이 예쁘다고 그 캄보디아 남자가 이야기합니다. Và cái người nam ở đất nước Campuchia nói rằng là chúng tôi ấy thì có đôi mắt rất là đẹp. 근데 한국 사람은 다 이러냐고 묻습니다. Và hỏi tôi rằng là mắt của người Hàn Quốc đều giống như anh à? 그래서 그 중에 나는 좀 큰 편이야. Thế là tôi mới nói với anh đó rằng là không phải đâu, mắt của tôi á, còn thuộc vào dạng mắt to đấy á. 그러면 한국 사람 다 이렇게 다니냐고. Mà người Hàn Quốc á, mắt còn một mí bé tí như này cơ. 그래서 웃었습니다. Và sau đó anh đó cười. 그 눈이 동그래도 교만해지더라고요. Và tôi thấy rằng là cái anh đó ấy, dù mắt chỉ có to tròn hơn một chút thôi cũng kiêu ngạo về cái điều đó. 이게 우리 인간의 마음입니다. Đó chính là tấm lòng của con người. 나는 교만하지 않아. Nói rằng là tôi không hề kiêu ngạo đâu. 그 자체가 교만한 겁니다. Và chính cái điều đó cũng là sự kiêu ngạo. 여러분, 우리는 늘 교만한 그 성품을 가지고 있습니다. Chúng ta thì luôn luôn mang theo cái phẩm chất là có sự kiêu ngạo. 그렇죠? Đúng không ạ? 여러분, 베트남에 오토바이를 너무 많이 타고 다닙니다. Các bạn ở Việt Nam ấy thì có rất là nhiều người đi xe máy. 근데 한국 사람들이 볼 때는 오토바이가 다 똑같은 오토바이입니다. Rất là nhiều loại xe máy á, nhưng mà người Hàn Quốc nhìn vào cũng chỉ là một loại xe máy, các loại xe máy đều là giống nhau mà thôi. 근데
오토바이 조금 더 좋은 오토바이를 타면 교만해집니다. Thế nhưng mà khi mà đi theo một cái xe máy mà đắt tiền hơn một chút thì kiêu ngạo về cái điều đó. 또 오토바이를 이제 이 오토바이를 주차합니다. Và có cái chỗ mà để đỗ xe ấy ạ. 그럼 비싼 오토바이는 그 바오베 옆에다가 이제 세우도록 합니다. Và cái xe đắt tiền ấy lại thì được đỗ ở phía trước ạ. 하지만 싸구려 오토바이는 저 안에 대라고 Thế 이야기합니다. nhưng mà những cái xe rẻ tiền mà cũ rồi ấy thì là phải đỗ ở tận là phía bên trong. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 이 오토바이가 한국 사람이 볼 때는 똑같는데 베트남 사람들이 볼 때는 다릅니다. Cái người Hàn Quốc khi mà nhìn vào những cái loại xe máy á, thì thấy rằng tất cả đều giống nhau, nhưng mà người Việt Nam nhìn vào thì lại là khác nhau. 그냥 좋은지 나쁜지를 한국 사람은 잘 구분을 못합니다. Và người Hàn Quốc thì không biết rằng là cái nào là tốt, cái nào là không tốt. 그냥 한국 사람들은 우와 오토바이 많다. Mà người Hàn Quốc khi mà đến đây ấy chỉ có wow nhiều xe máy quá thôi. 하지만 베트남 사람들은 거기에서 좋은 거 나쁜 거를 막 구분합니다. Thế nhưng mà người Việt Nam ấy, khi mà nhìn vào những cái loại xe máy thì cứ phân biệt là cái nào là xe tốt, cái nào là xe không tốt. 그러면서 오토바이 안 좋은 거 타는 사람은 더 좋은 거 타고 싶어 합니다. Thế nên là những cái người mà bây giờ đi cái xe mà không tốt ấy thì luôn luôn cứ mong muốn rằng mình sẽ được đi một cái xe máy tốt hơn. 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 한국 사람들은 오토바이 줘도 안 탑니다. Người Hàn Quốc ạ, dù có đưa cho họ xe máy họ cũng không đi đâu ạ. 이것도 교만해서 하는 얘기입니다. Bởi vì là họ đang sống một đời sống kiêu ngạo. 그렇죠? Đúng ạ. 예. 그래서 사람은 항상 기회가 되면 교만해집니다. Bởi vì thế nên là con người mỗi khi mà có cơ hội họ đều trở nên kiêu ngạo. 여러분 이것을 다스리려면 우리 마음에 말씀이 들어와서 나를 깨뜨려 줘야 됩니다. Và để mà cai trị được, điều chỉnh được cái điều này thì phải có lời của Chúa đi vào trong tấm lòng của chúng ta. 그래서 하나님 앞에 Thì chúng ta 내가 mới nhận biết được. 하나님 앞에 내가 얼마나 악한 자인가를 발견하는 겁니다. Và lúc này chúng ta mới phát hiện được rằng trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta là kẻ ác biết bao nhiêu. 내가 얼마나 못난 자인가를 발견합니다. Và chúng ta cũng phát hiện được rằng chúng ta là người còn nhiều thiếu sót biết bao nhiêu trước mặt Đức Chúa Trời. 내가 하나님이 돕지 않으면 얼마나 능력이 없는 자인가를 발견하는 겁니다. Và chúng ta cũng phát hiện được rằng nếu không bởi sự giúp đỡ đến từ Đức Chúa Trời thì chúng ta là người không có năng lực biết bao nhiêu. 그리고 또 내가 어떤 생각에 너무 어리석었구나를 발견합니다. Và chúng ta cũng phát hiện ra rằng suy nghĩ của chúng ta dại dột biết bao nhiêu. 그래서 끊임없이 내 교만한 마음을 발견해 나가는 겁니다. Và dần dần chắc chắn rằng chúng ta sẽ phát hiện được cái tấm lòng kiêu ngạo của chúng ta. 그래서 그 예수님 앞에서 내 마음이 낮춰지는 겁니다. Và lúc này thì tấm lòng của chúng ta trước mặt Đức Chúa Giêsu Christ sẽ hạ mình xuống. 많은 사람들은 말씀 앞에서 자기를 보지 못합니다. Và có rất nhiều người thì không vứt bỏ được cái bản thân của mình trước mặt Đức Chúa Giêsu Christ. 그리고 사랑해야지라고 생각합니다. 말씀 앞에 자기를 발견하지 못하고 그냥 무조건 사랑만 하려고 합니다. 사랑만. 이유. Và cái người này thì không phát hiện được cái sự kiêu ngạo của bản thân mình trước mặt lời của Đức Chúa Trời và chỉ yêu bản thân mình mà thôi. 형제 자매들을 사랑해야 되겠다. Và mà chỉ nghĩ đến cái việc yêu thương mà thôi và nghĩ rằng là mình sẽ yêu thương các anh chị em. 내가 잘 섬겨야 되겠다. Mình sẽ phụng sự thật tốt. 내가 용서해야 되겠다. Mình sẽ phải tha thứ. 하지만 주님의 마음으로 하지 않는 것은 다 거짓입니다. Thế nhưng mà nếu mà chúng ta làm những cái việc đó không bởi tấm lòng của Đức Chúa Trời thì tất cả những điều đó chỉ là dối trá mà thôi. 쉽게 잘 되지 않습니다. Điều đó không phải là dễ dàng hơn hay sao? 여러분 이 하나님이 우리에게 하라고 하는 말씀은 마음이 낮아지지 않으면 절대 할 수 없는 일들입니다. Nếu mà những cái lời mà Đức Chúa Trời nói với chúng ta rằng hãy làm đi mà chúng ta không làm với cái tấm lòng hạ mình thì đó chỉ là điều dối trá mà thôi. 마음이 높은 사람은 절대 사랑할 수 없습니다. Những cái người mà có tấm lòng kiêu ngạo thì tuyệt đối sẽ không yêu thương, không biết yêu thương. 절대 마음을 같이 할 수가 없습니다. Và cái tấm lòng đó sẽ không thể nào hòa hợp và cùng được với những tấm lòng khác. 마음이 낮은 자만이 가능한 일입니다. Mà chỉ có những cái người mà có tấm lòng hạ xuống thì mới có khả năng làm được những việc đó. 그래서 하나님은 우리의 마음을 계속 낮춰가는 일들을 하십니다. Thế nên Đức Chúa Trời luôn luôn ban cho chúng ta những cái việc để cho chúng ta có thể hạ tấm lòng xuống. 첫 번째는 말씀으로 우리의 마음을 비춰서 낮춰가십니다. Và điều đầu tiên là bởi sự soi sáng của lời của Đức Chúa Trời đến với tấm lòng của chúng ta thì tấm lòng của chúng ta sẽ được hạ xuống. 말씀으로 가르쳐줘도 마음이 교만한 사람은 이제 삶에서 가르쳐줍니다. Và những cái bởi lời của Đức Chúa Trời thì sẽ dạy cho những cái người mà kiêu ngạo ấy biết hạ mình
xuống. 그래서 어떤 문제를 통해서 그 마음이 하나님이 아니면 해결할 수 없다는 걸 가르쳐 줍니다. Sẽ dạy cho những cái tấm lòng đó rằng khi mà có vấn đề nếu không bởi Đức Chúa Trời thì sẽ không thể nào giải quyết được những cái vấn đề đó. 이 문제를 하나님이 해결해 주지 않으면 너무 어렵구나 하는 걸 알게 됩니다. Và bằng lời của Đức Chúa Trời sẽ cho họ biết rằng nếu không bởi Đức Chúa Trời thì họ sẽ không thể nào giải quyết được những cái vấn đề này. 아니면 삶 속에서 다치게 하는 일도 있습니다. 사고가 나게 하는 일도 Hay là 있습니다. có những cái việc mà được xảy ra ở trong đời sống. 우리 앞에 있는 자매님 얘기 한번 해보겠습니다. Tôi sẽ kể về cái cha Menim ở trước mặt chúng ta. 있으니까 하는 얘기입니다. Bởi vì là có nên là tôi sẽ nói về cha Menim đó. 없을 때는 이야기하면 겁니다. Nếu mà không có thì khi mà không có mà nói về cha Menim đó thì có như là không được tốt. 우리 자매님이 성격이 굉장히 좋습니다. Và cha Menim này có một tính cách rất là tốt. 그리고 또 잘 사람들하고 어울립니다. Và rất là phù hợp, dễ hòa hợp với những cái người khác. 근데 이 자매님이 세상 친구들이 너무 좋은 거예요. Thế nhưng mà cái cha Menim này lại rất thích những cái người bạn ở trên thế gian. 교회에서 이제 이렇게 모이니까 자꾸 이제 마음을 낮추고 주님 앞에 기도하고 성경을 바라고 이야기합니다. Người bạn này thì nói rằng là rất thích muốn nhóm họp với các anh chị em và hạ tấm lòng của mình trước mặt Đức Chúa Trời. 그냥 살면 되지 왜 그렇게 자꾸 귀찮게 해요? Và nói rằng là cứ sống thôi, tại sao phải làm những cái điều phiền phức như thế? 혼자서 이제 생각을 합니다. Và lúc này tự suy nghĩ một mình. 이제 교회의 삶이 자기를 자꾸 이제 자기의 자유를 빼앗아가는 것 같은 그런 마음이 들어졌습니다. Và chị em này mang theo cái tấm lòng rằng bởi vì cái cuộc sống, những cái đời sống ở trong hội thánh làm mất đi cái sự tự do của đời sống của mình. 나 자유롭게 살고 싶어. Tôi thì muốn sống một cách tự do. 이런 마음이 들었습니다. Và bắt đầu mang theo cái tấm lòng như này. 그래서 이제 친구들을 만나고 이제 저녁에 집으로 돌아오는 길이었습니다. Và người bạn này thì buổi tối khi trở về nhà mình ấy, thì là gặp cái người bạn kia. 근데 이제 하수구에 이제 구멍이 조금 나 있습니다. 하수구에 그 비가 오면 빗물 내려가는 길 있잖아요. 배수구. Cống nước. Và có cái cống nước ấy. 길 옆에 이렇게 물 내려가는 거. Và có cái cống nước ở phía bên đường ấy ạ. 거기에 이제 구멍이 조금 크게 나 있었습니다. Và ở trên cái cống đấy bắt đầu có một cái lỗ to. 근데 거기에 깊이 이렇게 들어가지도 않았습니다. 깊지가 않았습니다. Thế nhưng mà cái lỗ đấy thì nó không sâu nữa. 근데 그게 발이 빠진 거예요. Thế nhưng mà lại bị dẫm vào cái lỗ đấy. 근데 발에 금이 가 버렸습니다. Thế nhưng mà cái chân thì lại không nhấc khỏi được cái lỗ đấy. 그래서 이제 다리에 이제 기부스를 해서 이제 교회를 옵니다. Và bởi vì cái chân sau khi mà dẫm vào cái chân đấy thì cái lỗ đấy thì bắt đầu vẫn đi đến hội thánh. 그래서 다리가 왜 그러냐 그랬습니다. Và tôi đã hỏi cái cha mẹ đấy tại sao chân lại bị như vậy. 하나님이 제 가는 길을 막았습니다. Đức Chúa Trời thì đang ngăn chặn cái con đường mà đáng nhẽ tôi không được đi. 내가 자꾸 이 길을 가면 하나님이 나를 죽일 것 같아요. 내가 원하는 대로 세상을 따라가면 하나님이 나를 죽일 것 같은 두려움이 있습니다. Có lẽ là Đức Chúa Trời ban cho tôi cái sự sợ hãi mỗi khi mà tôi đi đến cái con đường mà gặp cái người bạn ở trên thế gian kia. 그러면서 야 하나님이 나를 너무 사랑하시는가 보다. Và lúc này người cha mẹ này nói rằng Đức Chúa Trời rất là yêu thương tôi. 그래서 하나님이 나를 세상과 함께하지 말라고 이것을 막으셨구나. Đức Chúa Trời đang ngăn chặn và nói với tôi rằng đừng có ở trên thế gian kia. 저는 그 마음을 가지고 이제 마음을 바꿨습니다. Và mang theo cái tấm lòng như này và thay đổi. 그리고 마음이 이제 교만했던 마음이 낮아졌습니다. Và bắt đầu cái tấm lòng kiêu ngạo thấp xuống, hạ thấp xuống. 그리고 그때부터 말씀을 사모합니다. Và bắt đầu từ khi đó thì yêu thích lời của Đức Chúa Trời. 그러다가 자기도 모르게 또 교만해집니다. Thế nhưng mà bản thân cái cha mẹ đấy cũng không biết mà cái tấm lòng kiêu ngạo dần dần trở nên cao hơn. 이제 교회 안에서 이제 열심히 살았습니다. Và bây giờ sống chăm chỉ ở trong hội thánh. 교회 안에 이런저런 봉사도 많이 합니다. Và cũng là phục vụ rất là chăm chỉ việc này việc kia ở trong hội thánh. 근데 이제 자꾸 교회 안에 봉사를 하다 보니까 마음이 이제
자꾸 높아집니다. Và bởi vì là phục vụ rất nhiều ở trong hội thánh thì cái tấm lòng lại trở nên kiêu ngạo. 이 일은 내가 아니면 할 수 없어. Và suy nghĩ rằng nếu không phải bởi mình thì người khác sẽ không thể nào làm được cái công việc này. 내가 이 일을 하는데 아무도 알아주지 않아. Nếu mà mình không làm cái công việc này thì chắc chẳng có ai làm đâu. 아, 나 힘든데. Mình mệt mỏi thế này cơ mà. 이러면서 이제 마음이 자기도 모르게 또 교만해집니다. Và khi mà làm công việc và bản thân cũng không biết nhưng mà tấm lòng dần dần trở nên kiêu ngạo. 그러니까 다른 형제님을 통해서 이제 막 괴롭힙니다. Và bởi vì thế nên là thông qua một cái hiên chế khác luôn luôn gây khó dễ. 이 형제님이 왜 자기를 괴롭히는지 모릅니다. Và luôn luôn gây khó dễ cho một cái hiên chế nim khác. Và chính cái hiên chế nim này cũng không thể hiểu rằng tại sao cái cha mẹ này luôn luôn gây khó dễ cho mình. 봉사를 하면 잘못됐다고 이야기합니다. Và 봉사를 한 부분에 대해서 잘못했다고 이야기합니다. 누가 잘못해요? 봉사, 교회 안에 봉사를 하면 일을 잘못했다고 이야기한다. Và cứ hiên chế nim nhá. 그 형제님이. Và cha mẹ nim này khi mà cái hiên chế nim mà phục vụ không tốt ở trong hội thánh ấy, thì nói về cái việc mà không tốt đấy của hiên chế nim. 그러면 이제 이 자매님 마음이 높기 때문에 화가 막 납니다. Khi cái hiên trên nim này mà không phục vụ tốt hay là làm sai một cái gì đó ở trong hội thánh thì cha mẹ này trở nên cáu giận bởi vì cái tấm lòng kiêu ngạo. 그러면서 혼자 이제 화가 납니다. Và cha mẹ nim này tự mình trở nên nóng giận. 그러면 자기가 해. Và nói rằng là thế bây giờ tự làm đi. 자기가 하면 되지 잔소리만 많아. 말이 많아. Mặc dù là tự mình làm nhưng mà lại cứ càu nhàu về cái việc đó. 그러면서 화가 막 나는 겁니다. Thấy tự mình làm và càu nhàu về cái việc đó, sau đó thì cũng trở nên cáu giận. 그것 때문에 이제 막 화가 나서 막 울었습니다. Và bởi vì cáu giận như thế nên là tự cái cha mẹ này, tự cái chị em này cũng khóc. 근데 그걸 제가 봤습니다. Và tôi đã được nhìn thấy cái điều đó. 그래서 이리 와보라 그랬습니다. Và tôi nói với cha mẹ rằng là hãy đến đây. 왜 우냐 그랬어요. Và tôi hỏi rằng là tại sao lại khóc. 그러니까 이제 이야기를 합니다. Và lúc này thì tôi nói chuyện với cha mẹ này. 근데 가만히 들어보니까 이제 일을 많이 하다 보니까 마음이 교만해져 버린 거예요. Và sau khi mà nói chuyện thì thấy rằng là bởi vì công việc trở nên nhiều nên tấm lòng cũng trở nên kiêu ngạo. 그래서 이제 성경으로 이렇게 이야기를 해줬습니다. Và tôi đã chia sẻ với cha mẹ ở trong kinh thánh như thế này. 그러니까 이 자매님이 내가 너무 교만한 걸 몰랐습니다. Và cha mẹ này nhận ra rằng bản thân mình đã quá là kiêu ngạo. 그러면서 또 마음을 이렇게 낮췄습니다. Và tấm lòng lúc này lại hạ xuống. 여러분 우리의 교만한 마음은 내 스스로 절대 발견할 수가 없습니다. Các bạn ạ, cái tấm lòng kiêu ngạo ấy thì tự bản thân chúng ta sẽ không tự phát hiện ra được. 그래서 어떤 일들을 통해서 이 하나님이 가르쳐 줘야 됩니다. Mà Đức Chúa Trời sẽ thông qua một việc nào đó dạy dỗ cho chúng ta. 그리고 하나님의 성경 말씀을 통해서 우리에게 가르쳐 줍니다. Và Đức Chúa Trời cũng thông qua lời của Đức Chúa Trời ở trong kinh thánh dạy dỗ cho chúng ta. 성경에서 사울에 대한 이야기를 했습니다. Và ở trong kinh thánh cũng kể về Saulo. 여러분 이 사울의 모습이 바로 우리의 모습과 같기 때문에 보여주신 겁니다. Bởi vì cái hình ảnh của Saulo giống với cái hình ảnh của chúng ta nên Đức Chúa Trời đã cho chúng ta nhìn thấy. 여러분 저는 성경을 볼 때 성경에서 나쁜 사람은 다 나라고 생각을 합니다. Và khi mà tôi đọc kinh thánh thì khi mà tôi nhìn thấy hình ảnh của những cái người xấu thì tôi luôn luôn nghĩ rằng đó chính là hình ảnh của mình. 대부분 사람들은 성경을 볼 때 좋은 사람은 나고 나쁜 사람은 다른 사람이라고 생각합니다. Đại đa số những cái người đọc kinh thánh ấy thì khi mà đọc về những cái nhân vật không tốt ấy thì nghĩ rằng là đó là người khác, mà khi mà đọc về những cái nhân vật tốt ấy thì nghĩ rằng đó là mình. 하지만 저는 성경을 볼 때 성경에서 나쁜 사람은 나다라고 생각을 합니다. Thế nhưng mà khi mà tôi đọc kinh thánh thì khi mà tôi đọc đến những cái nhân vật không tốt thì tôi luôn luôn suy nghĩ rằng đó chính là mình. 그리고 여기에 좋은 사람은 예수님이구나라고 이제 봅니다. Và khi mà tôi nhìn những nhân vật tốt ấy, thì tôi suy nghĩ rằng đó chính là Đức Chúa Giêsu. 여러분 성경을 그렇게 보면 성경이 또 새롭게 보입니다. Nếu mà các bạn đọc kinh thánh theo cái việc như thế thì các bạn sẽ luôn luôn thấy kinh thánh là mới mẻ. 그래서 저는 나쁜 사람이기 때문에 마음을 늘 낮출 수밖에 없습니다. Và bởi vì tôi nghĩ rằng tôi là người không tốt nên tấm lòng của tôi luôn luôn biết hạ xuống. 하지만 우리 하나님은 그런 나에게도 함께하고 있다는 것이 너무 감사합니다. Thế nhưng mà tôi luôn luôn cảm ơn bởi vì Đức Chúa Giêsu luôn luôn ở cùng với tôi. 그렇죠? Đúng không ạ?
여러분 그래서 이제 우리가 이 신앙생활 속에서 하나님이 함께 하신다는 믿음도 반드시 필요합니다. Vì thế nên là khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì cần thiết chúng ta phải biết đến một điều rằng Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng với chúng ta. 하지만 또 신앙생활 속에서 이제 우리 마음에 한 사람이 세워져야 됩니다. 한 사람이 마음에 커져야 됩니다. Và trong khi mà chúng ta được thực hiện đời sống đức tin thì chúng ta cũng phải xây dựng một người ở trong tấm lòng của chúng ta. 이건 진짜 사람입니다. Đây chính thật sự là con người. 자, 한번 성경을 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng tìm trong Kinh Thánh ạ. 자, 오늘 읽었던 본문 말씀 히브리서 13장으로 돌아가겠습니다. Chúng ta sẽ cùng dở lại cái sách Hebrew đoạn 13. (13장) 17절입니다. Đoạn 13 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Hãy vâng 너희는 lập 인도하는 자들을 và 순종하고 khắc phục họ, bởi 복종하라. họ canh 저희는 giữ 너희 linh hồn 영혼을 anh em 위하여 như người sẽ phải 복종하리라. khai trình. Hãy 자기가 giúp họ vui 회개할 vẻ 자인 làm 것 xong 같이 nhiệm vụ là 하느니라. không phàn nàn. Vì 저희로 điều đó không 하여금 ích lợi gì 즐거움으로 cho anh 이것을 em. 하게 하고 근심으로 하게 말라. 그렇지 않으면 너희에게 유익이 없느니라. 자, 이제 신앙생활을 하는 사람은 마음의 인도자가 같이 세워져야 됩니다. Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, thì chúng ta phải dựng cho chúng ta một người lãnh đạo ở trong đời sống đức tin của chúng ta. 여러분 마음에 이제 인도자가 있어야지 신앙생활을 올바르게 할 수가 있습니다. Ở trong tấm lòng của các bạn phải có người lãnh đạo thì các bạn mới thực hiện đời sống đức tin một cách đúng đắn được. 여러분 우리는 양과 같은 사람들입니다. Chúng ta thì nhìn có vẻ giống như là cái người mà biết nhượng bộ. 그래서 시편 23편에는 보면 여호와는 나의 목자신이라고 말씀합니다. Thế nên chúng ta nhìn vào chúng ta thì giống như là một con chiên. Thế nên là ở trong sách Thi Thiên thì có nói rằng Đức Giê-hô-va thì như là một người chăn chiên và chúng ta thì như con chiên. 여호와가 뭐라고요? Đức Giê-hô-va thì nói như nào ạ? 목자라고 합니다. Đức Giê-hô-va là đấng chăn chiên. 여러분 이 모든 인생에는 목자가 있어야 되는 겁니다. Tất cả đời sống đều phải có một người chăn chiên. 여러분 신앙생활 속에도 목자가 있어야 됩니다. Và trong đời sống đức tin cũng vậy, chúng ta cũng có phải có đấng chăn chiên của chúng ta. 여러분 이 구약 시대에도 그랬고 신약 시대에도 그랬고 신앙을 잘하는 사람들의 특징은 목자가 있었습니다. Thời Cựu Ước cũng thế mà cả thời Tân Ước cũng thế. Những cái người mà thực hiện đời sống đức tin tốt ấy là trong đời sống của họ luôn luôn có một đấng chăn chiên. 여러분 우리 마음에 목자가 세워지지 않으면 신앙의 괴물이 되는 겁니다. Nếu mà chúng ta trong đời sống đức tin của chúng ta mà không xây dựng cho chúng ta một đấng chăn chiên thì đời sống đức tin sẽ bị sụp đổ. 저희 교회에 어떤 사람이 이제 주일날 참석을 했습니다. Và ở hội thánh của tôi ạ, có một người là người mà khi mà bài giảng chủ nhật cũng đến tham dự. 같이 이제 부부가 왔습니다. Và có hai vợ chồng cùng đến. 그래서 주일 마치고 이제 식사하면서 이런저런 이야기를 했습니다. Và sau khi mà nghe bài giảng xong và ăn cơm thì bắt đầu nói chuyện. 근데 이 사람은 자기가 이제 말씀이 좋은 교회를 찾아다닌다고 이야기했습니다. Và người này nói rằng là đang tìm kiếm cái hội thánh mà mình yêu thích cái lời giảng ở trong hội thánh đó. 그래서 오늘은 이 교회 갔다가 다음에는 다른 교회를 가고 계속 교회를 찾아다닙니다. Và người này nói rằng là ngày hôm nay thì đến hội thánh này nhưng là ngày mai lại tìm đến hội thánh khác, cứ đi suốt như vậy để đi tìm cái hội thánh mà mình yêu thích. 그리고 이제 이 사람은 많은 교회들을 다니면서 자기가 원하는 말씀들을 들었기 때문에 교만했습니다. Và bởi vì cái người này cứ đi suốt những cái hội thánh khác nhau để tìm đến cái hội thánh mà có cái lời nói mà mình yêu thích nên tấm lòng trở nên kiêu ngạo. 왜냐하면 자기가 필요한 것들만 다 들었습니다. Bởi vì cái người này chỉ nghe những cái lời mà mình cảm thấy cần thiết mà thôi. 여러분 이 사람은 이제 성경도 자기 나름대로 잘 안다고 생각하는 겁니다. Và cái người này bắt đầu có cái suy nghĩ rằng là kinh thánh cũng không giống theo những cái suy nghĩ của bản thân mình. 여러분 신앙인들이 나는 안다라는 그 순간 더 이상 신앙의 성장은 못합니다. Và cái người mà thực hiện đời sống đức tin đấy, ở cái khoảnh khắc mà nói rằng là có cái suy nghĩ rằng là mình biết hết rồi thì cái khoảnh khắc đó đời sống đức tin sẽ không phát triển được hơn nữa. 나 저거 알고 있어. Và nó nghĩ rằng là cái này mình biết rồi.
그러면 이제 신앙이 성장이 안 됩니다. Và bởi vì chính từ cái lúc này thì đời sống đức tin sẽ không phát triển được hơn nữa. 이 사람은 어떤 설교를 들어도 다 안다고 생각을 합니다. Cái người này ấy, dù có đọc bất cứ quyển kinh thánh nào thì cũng nói rằng là tôi biết hết rồi. 그래서 이 사람은 자기가 독수리의 눈 같은 능력을 가지고 있다고 생각을 합니다. 독수리의 눈. Và người này thì nghĩ rằng là mình mang theo cái năng lực giống như là cái con mắt của đại bàng. 그리고 이제 이 사람은 사자와 같은 다리를 가지고 있다고 생각을 합니다. Và cái người này thì mang theo cái suy nghĩ rằng đôi chân của mình thì mang theo cái năng lực giống như là sư tử. 그리고 곰과 같은 힘을 가지고 있다고 착각을 합니다. Và nhầm tưởng rằng mình mang theo cái sức mạnh giống như là con gấu. 여러분 이런 사람이 있어요? Có những cái người như thế này không hả các bạn? 이건 괴물입니다. Đấy chính là quái vật ạ. 이 사람은 괴물처럼 사는 겁니다. Cái người mà sống như vậy ấy, đó chính là cái người mà sống như là quái vật. 하지만 이 사람은 자기 나름대로 이 풀을 찾아서 다니고 있습니다. Và cái người này ấy, giống như là cái con quái vật đi khắp mọi nơi để tìm cỏ, để tìm thức ăn cho mình. 여러분 자기가 먹고 싶은 것만 이제 먹고 다닙니다. Và bây giờ chị cứ đi khắp mọi nơi và ăn những cái thức ăn mà mình mong muốn. 여러분 이 사람은 굉장히 교만해지고 또 이 사람은 교회가 없습니다. Và cái người này đã trở nên quá kiêu ngạo và cũng không hề có hội thánh. 여러분 가끔 제가 이제 우리 교회 안에 구원을 받은 형제자매들의 이야기를 듣습니다. Và tôi thi thoảng khi mà ở trong hội thánh ấy, thì tôi nghe về những cái câu chuyện của những cái anh chị em mà đã nhận được sự cứu rỗi. 어떤 사람은 이렇게 이야기합니다. Có những cái người thì nói như thế này. 목사님은 몇 년 있다가 갈 사람이야. Thành sao? 떠날 사람이야. Mục sư chỉ ở đây mấy năm thôi rồi mục sư sẽ đi. 그래서 목사님은 말씀만 전해주면 돼. Thế nên là mục sư chỉ cần giảng thật tốt thôi là được. 그리고 우리끼리 잘 살면 돼. Và chúng tôi cũng chỉ cần sống tốt thôi là được. 이렇게 생각을 하는 사람들이 있습니다. Cũng có những cái người mang theo cái suy nghĩ như thế này. 그런 사람들의 특징을 보면 신앙의 변화가 절대 없습니다. Và cái đặc trưng đời sống đức tin của những cái người này ấy, đó là không hề có sự biến đổi về đời sống đức tin. 너무 신기한 건 이 사람은 늘 교회 일을 방해하는 사람이 됩니다. Và một điều thần kỳ rằng những cái người này luôn luôn ngăn cản trở hội thánh. 왜 목사님이 간섭을 해? Tại sao mục sư lại can thiệp vào như thế này? 그냥 우리끼리 하게 두면 되지. Chỉ cần chúng ta tự làm với nhau là được cơ mà. 목사님은 말씀만 하세요. Mục sư chỉ cần giảng thôi. 나머지는 신경 쓰지 마세요. Những cái việc còn lại xin hãy đừng quan tâm đến. 가끔 교회의 직분을 가지고 있는 사람들이 이런 생각을 하는 사람들이 있는 걸 봤습니다. Thi thoảng thì ở trong hội thánh có những cái người mà mang theo cái chức phận ở trong hội thánh thì lại có những cái suy nghĩ như thế này. 근데 그런 사람이 많으면 그 교회는 점점점 수가 줄어듭니다. Thế nhưng mà bởi những cái lời nói của những cái người đó thì những cái thành viên ở trong hội thánh dần dần bị giảm dần đi. 그리고 그 사람의 신앙도 점점점 어려워집니다. Và cái đời sống đức tin của cái người đó cũng bắt đầu dần dần trở nên khó khăn hơn. 그리고 신앙뿐만이 아니라 그 사람의 삶도 이제 어려워집니다. Mà không chỉ đời sống đức tin mà đời sống của chính cái người đó cũng trở nên dần dần khó khăn. 경제적으로도 어려운 일들이 자꾸 생깁니다. Và luôn luôn xảy ra những cái việc mà khó khăn cả ở trong kinh tế. 여러분 왜냐하면 마음의 인도자가 없어져 버렸기 때문에 그렇습니다. Bởi vì ở trong cái tấm lòng đó đã làm mất đi cái người lãnh đạo mới trở nên như vậy. 그런 사람들은 어려움을 만나도 절대 목사를 찾아오지 않습니다. Những cái người đó dù có gặp khó khăn thì cũng không bao giờ tìm kiếm đến mục sư. 하나님이 왜 일을 허락하셨는지를 알려고 하지 않습니다. 하나님이 왜 나에게 어려움을 허락하셨는지 알아보려고도 하지 않습니다. Và cái người này thì cũng không nỗ lực tìm hiểu tại sao Đức Chúa Trời lại ban những cái khó khăn này đến cho mình. 그냥 나만 어려워? 남들도 다 어려우니까 지나가겠지 뭐. Và có suy nghĩ rằng là có phải là một mình khó khăn đâu, những người khác cũng khó khăn giống như mình cơ mà, cứ sống rồi sẽ qua hết mà thôi. 이렇게 생각을 합니다. Những cái người đó mang theo cái suy nghĩ như này. 그러면서 인도자에 대해 세워지지가 않습니다. Đó là cái việc là người đó đã không dựng cho mình một đấng lãnh đạo. 여러분 이 사람은 오늘은 이 교회, 내일은 다른 교회 찾아갑니다. Cái người này thì ngày hôm nay tìm đến hội thánh này, ngày mai lại tìm đến hội thánh khác. 또 우리 교회 안에 있어도 마찬가지입니다. Và ngay cả ở trong hội thánh chúng ta cũng giống như vậy. 자기를 가장 잘 아는 그 교회의 담임 전도인이 있습니다. 자기를 가장 잘 아는 그 교회에 목사가 있습니다. 자기 자신을 가장 잘 알고 있는 목사님이 그 교회에 있습니다.
자기 교회에 있습니다. Và có cái người thì nghĩ rằng là cái mục sư ở hội thánh này tốt với mình. 그 다음 뭔 얘기하려고 했지? 하지만 이 사람은 그 목사님의 인도를 받고 싶은 마음이 없습니다. Tức là ở trong hội thánh thì có một cái mục sư rất là tốt, thế nhưng mà cái người này lại không đón nhận cái sự dẫn dắt của cái mục sư đó. 요즘에는 인터넷도 굉장히 발달되어 있습니다. Dạo này thì ở internet rất là phát triển, 그렇죠? đúng không ạ? 네. 그래서 자기 마음에 맞는 말씀만 골라서 계속 듣습니다. Và thế nên là mọi người ạ, có những người chỉ lên internet và chọn những cái lời giảng về Chúa mà mình yêu thích và chỉ nghe những cái lời đó mà thôi. 하지만 자기의 삶을 드리려고 하지 않습니다. Thế nhưng mà lại không bày tỏ cái đời sống của mình ra, 그리고 자기 마음을 내놓으려고 하지 않습니다. và không bày tỏ cái tấm lòng của mình ra. 그리고 자기 마음을 다스리기를 원치 않습니다. Và cũng không mong muốn rằng có một đấng lãnh đạo dẫn dắt cái đời sống của mình, 그냥 자기가 원하는 대로 가고 싶어 합니다. mà chỉ muốn đi đến hay là làm theo những cái điều mà mình mong muốn mà thôi. 왜냐하면 마음에 들지 않으면 다른 곳으로 가고 싶어 합니다. Bởi vì cái nơi này không đem lại những cái điều mà mình mong muốn thì sẽ đi đến những cái nơi khác. 그러니까 이 사람은 자기를 통해서 구원을 받은 열매가 없어도 부끄러워하지 않습니다. Và cái người này dù thông qua đời sống của mình không có trái nào được sinh ra thì cũng không hề xấu hổ vì điều đó. 또 가족들이 구원을 받지 않아도 전혀 문제가 되지 않습니다. Và dù gia đình của mình không nhận được sự cứu rỗi thì điều đó cũng không trở thành vấn đề. 그냥 자기 마음만 만족하면 된다고 생각합니다. Mà người đó suy nghĩ rằng chỉ cần cái tấm lòng của mình được thỏa mãn là được. 너무 불쌍한 사람입니다. Là cái người rất là đáng thương, 그렇죠? đúng không ạ? 이런 사람들의 특징은 자기를 고집하는 그 마음만 가지고 있습니다. Và đặc trưng của những người này là chỉ mang theo cái tấm lòng cố chấp mà thôi. 그래서 자기가 원하는 대로 교회가 해주지 않으면 막 싫어합니다. Và những cái điều mà mình mong muốn mà hội thánh không giải quyết được cho mình thì sẽ trở nên ghét bỏ hội thánh. 그러면서 혼자서 막 괴로워하는 그런 사람들입니다. Thế nên là nên những cái người đó luôn luôn gây khổ sở cho chính bản thân mình. 빌립보서 2장을 Chúng 보겠습니다. ta hãy cùng xem sách Philip. 빌립보서 2장 7절입니다. Sách Philip đoạn 2 câu 7. Sách Philip đoạn 2 câu 7 ạ. Em sẽ đọc ạ. Ngài đã từ bỏ chính mình, mang lấy hình đầy tớ và trở nên giống như loài người. 자, 여기에서 보면 우리 예수님은 하늘의 보좌를 버리셨습니다. Ở đây nói rằng là 하늘의 보좌를 버리셨습니다. 어디 콩팔? 우리 예수님은 하늘에 있는 그 좋은 것들을 다 버리셨습니다. ở đây nói rằng là Đức Chúa Trời đã từ bỏ tất cả những cái điều tốt đẹp. 그리고 이제 종의 모습으로 이 땅에 오신 겁니다. Ở đây thì Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu đã từ bỏ tất cả những cái thứ tốt đẹp ở trên trời và đến với chúng ta với hình hài như là một đầy tớ. 자기를 낮추셨다고 했습니다. Ở đây nói rằng là Đức Chúa Trời đã tự hạ bản thân mình xuống. 죽기까지 복종했다 돼 있습니다. Ở đây nói rằng là tự hạ mình xuống, vâng phục cho đến chết. 바로 우리 예수님은 하나님의 인도를 받아서 이 땅에 온 겁니다. Bởi đó chính là Đức Chúa Giêsu đã nhận sự dẫn dắt từ Đức Chúa Trời và xuống đất này. 그리고 이제 그 예수님의 제자들이 있습니다. Và lúc này thì Đức Chúa Giêsu đã có những cái môn đồ của mình. 그 제자들은 예수님의 인도를 받아서 이제 성도들을 가르치는 일들을 했습니다. Và những cái môn đồ này nhận sự dạy dỗ đến từ Đức Chúa Giêsu và bắt đầu đi dạy dỗ cho những tín đồ khác. 그래서 우리 예수님이 낮추셔서 이 땅에서 우리를 가르치신 겁니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã hạ bản thân mình xuống và đến đất này để dạy dỗ cho chúng ta. 그리고 제자들을
세우셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng bắt đầu xây dựng những cái môn đồ của mình. 그리고 그 제자들이 하나님의 일을 할 수 있도록 베드로의 마음을 낮추셨습니다. Và những cái môn đồ này để mà làm được công việc của Đức Chúa Trời cũng phải hạ mình xuống. 늘 모든 삶에 자신이 있었던 그 베드로를 낮추셨습니다. 모든 삶 속에 자신 있게 살았던 것을 낮추셨습니다. 베드로를. Phi-e-rơ cũng vậy, Phi-e-rơ cũng đã hạ mình xuống và hạ mình xuống. 나는 예수님을 배반하지 않겠습니다. Mình thì sẽ không bao giờ phản Chúa đâu. Phi-e-rơ đã nghĩ như vậy. 자신이 있었습니다. Phi-e-rơ đã có cái sự tự tin về cái điều đó. 하지만 예수님은 배반하도록 만들어 버렸습니다. Thế nhưng mà Phi-e-rơ đã làm cho mình có những điều phản với Chúa. 내가 이렇게 배반할 수밖에 없는 사람이구나. Và suy nghĩ rằng là mình sẽ là người mà không bao giờ phản Chúa đâu. 나는 예수님이 아니면 이런 배신자다. Nếu mà mình mà không mang theo tấm lòng của Đức Chúa Giêsu thì mình sẽ là người mang theo cái sự phản bội. 그걸 알게 해 주셨습니다. Và 바로 그것을 알게 해 주셨습니다. và Đức Chúa Giêsu đã cho biết được cái điều đó. 사도 바울에게도 그렇게 일하셨습니다. Sứ đồ Phao-lô thì cũng kể về điều đó. 사도 바울은 하나님을 잘 믿는다고 착각하고 지냈습니다. Sứ đồ Phao-lô thì cũng đã có lúc nhầm tưởng rằng mình đã tin vào Đức Chúa Giêsu. 하지만 하나님은 그것이 아닌 것을 가르쳐 주셨습니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Trời đã dạy cho Phao-lô rằng đó là không phải. 그리고 그 마음을 낮게 만들었습니다. 그 마음을 낮추셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã làm cho tấm lòng của Phao-lô hạ xuống. 그래서 하나님의 일들을 이제 하게 하신 겁니다. Và lúc sau đó thì mới bắt đầu làm những công việc của Đức Chúa Trời. 그래서 인도자들은 마음을 낮추고 일하는 자세가 필요합니다. Thế nên là những cái người lãnh đạo ấy phải cần thiết có cái việc là hạ tấm lòng của mình xuống. 바로 교회 안에 직분을 맡은 사람도 마찬가지입니다. Điều đó cũng giống với những cái người mà được giao phó cái chức phận ở trong hội thánh. 바로 마음을 낮춘다는 건 종의 모습을 가진다는 겁니다. Cái việc mà hạ tấm lòng ấy tức là mang theo cái hình ảnh của cái người đầy tớ. 종은 섬기는 자입니다. Cái người đầy tớ mà đi phục vụ ấy. 섬기려면 늘 주인의 소리가 어떠한지를 잘 들어야 됩니다. Nếu mà là đầy tớ đi phục vụ thì luôn luôn phải lắng nghe lời của chủ nhân. 바로 이 종은 주인이 있는 몸입니다. Và cái người nô lệ này lấy chủ là 주인이 있다. người nô lệ này là có chủ nhân của mình. 그래서 이 인도자는 늘 하나님의 음성에 귀를 기울일 수 있어야 됩니다. Và những cái người lãnh đạo này thì luôn luôn phải nghe thấy âm thanh của Đức Chúa Trời. 하나님의 마음과 멀어지면 인도자의 마음은 교만해집니다. Và cái người lãnh đạo nếu mà rời xa tấm lòng của Đức Chúa Trời thì cũng trở nên kiêu ngạo. 그래서 인도자로서는 반드시 이런 자세가 있어야 됩니다. Thế nên là người lãnh đạo thì phải mang theo cái tư thế đúng theo với chức vụ lãnh đạo của mình. 그래서 모든 형제 자매들의 일이 자기 일처럼 생각을 해야 됩니다. Và lúc này thì cái người lãnh đạo ấy thì khi mà nhìn vào cái công việc sự việc của tất cả các anh chị em phải coi rằng đó là việc của bản thân mình. 그래서 형제 자매들이 어려움을 당할 때 마음이 같이 어려운 그런 마음을 가질 수 있어야 됩니다. Khi mà những anh chị em khó khăn thì trong tấm lòng cũng phải mang theo cái sự khó khăn giống như là công việc của bản thân mình. 그래서 어떻게 하면 저 어려움을 해결해 줄 수 있을까라는 생각도 가져야 됩니다. Và cũng phải mang theo cái suy nghĩ rằng làm thế nào để mình có thể giải quyết được những cái khó khăn này. 그렇기 때문에 같이 기도하는 겁니다. Và bởi vì như vậy nên là phải cùng cầu nguyện. 그래서 인도자는 여러분들을 위해서 기도해 주는 사람들입니다. Vì vậy nên là cái người mà lãnh đạo, người dẫn dắt ấy, là cái người mà cùng cầu nguyện với lại các bạn. 그래서 여러분 영혼이 하나님 앞에 잘 되기를 바라는 마음으로 기도해 줍니다. Và người lãnh đạo là cái người mong có sự cầu nguyện và mong muốn rằng linh hồn của các bạn sẽ được tốt đẹp trước mặt Đức Chúa Trời. 자, 한번 히브리서 다시 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem lại sách Hi-bơ-rơ. (13장 17절입니다) Đoạn 13 câu 17 ạ. 너희를 인도하는 자들에게 순종하고 복종하라. 저희는 너희 영혼을 위하여 경성하기를 자기가 회개할 자인 것 같이 하느니라.
Hãy vâng lời những người lãnh đạo anh em và thuận phục họ, bởi họ canh giữ linh hồn anh em như người sẽ phải khai trình. Hãy giúp họ vui vẻ làm xong nhiệm vụ mà không phàn nàn, đó không ích lợi gì cho anh em. 바로 인도자가 필요한 것은 내 영혼을 위해서 필요한 겁니다. Cái việc mà chúng ta cần thiết có nhà lãnh đạo ấy là linh hồn của chúng ta cần thiết phải có người lãnh đạo. 여러분 사사기 16장에 보면 삼손이 나옵니다. Và ở trong sách các quan xét ạ thì có xuất hiện Samson. 여러분 이 삼손은 굉장히 힘이 센 사람이었습니다. Samson là một người là mang theo cái sức mạnh rất là lớn. 태어날 때부터 하나님에게 구별된 사람이었습니다. Và Samson là một cái người mà từ lúc sinh ra đã được Đức Chúa Trời biệt riêng ra. 하지만 이 삼손은 죽기 전에 두 눈이 빼였습니다. Thế nhưng mà Samson đến lúc chết thì đã bị moi hai mắt của mình ra. 두 눈이 다 빼이고 나서 이제 하나님 앞에 쓰임을 받았습니다. Và sau khi mà bị moi hai mắt ra thì lúc này được đón nhận sự sử dụng đến từ Đức Chúa Trời. 두 눈이 빼이기 전에는 늘 자신의 힘만 믿고 살았습니다. Samson trước khi mà bị móc hai cái mắt ra thì luôn luôn tin vào cái năng lực, cái sức mạnh của bản thân mình. 자기가 능력이 있는 사람이었습니다. Và nghĩ rằng là bởi mình là một cái người mà có năng lực. 하나님이 주신 능력이었지만 그 능력이 자기 것처럼 여겼습니다. Năng lực đó vốn lẽ là đến từ Đức Chúa Trời, nhưng mà lại tin rằng năng lực đó là của bản thân mình. 그래서 자신이 기생을 만나러 가고 싶으면 갔습니다. Và bởi vì cái tấm lòng đó nên là khi mà muốn gặp một kỹ nữ thì đã đi đến gặp cái kỹ nữ đó. 그리고 드릴라라는 여자에게 마음이 빠져버렸습니다. Và tấm lòng bị chìm đắm vào cái kỹ nữ Delilah. 이 여자가 자기를 죽이려고 하는데도 전혀 그것을 버리지를 못했습니다. Mặc dù cái người kỹ nữ này mang theo cái tấm lòng muốn giết bản thân, muốn giết mình, thế nhưng mà Samson lại không vứt bỏ được đi cái người phụ nữ này. 만약에 그 삼손에게 인도하는 인도자가 있었다면 그렇게 살았을까요? Nếu mà Samson có một cái người lãnh đạo cho mình thì liệu Samson có làm những cái việc như thế không ạ? 여러분 삼손의 잘못한 것을 이야기해 줄 수 있는 인도자가 있었다면 삼손의 삶은 달라졌을 겁니다. Nếu mà có một cái người lãnh đạo mà nói về những cái lỗi lầm, những cái sai lầm cho Samson thì có lẽ là đời sống của Samson đã không như vậy. 하지만 이 삼손에게는 인도자가 없었습니다. Thế nhưng mà Samson, trong đời sống của Samson thì đã không có người lãnh đạo. 결국에는 마음은 너무너무 고통스러웠습니다. Thế nên là trong rốt cuộc thì trong tấm lòng của Samson có sự thống khổ. 하지만 너 잘못됐어라는 그 이야기는 아무도 해줄 수가 없었습니다. Thế nhưng mà lúc này thì lại không có một ai nói với Samson về những cái lỗi lầm, những sai lầm của Samson. 결국은 이 삼손은 블레셋에게 잡혀서 두 눈이 다 빼져 버렸습니다. Rốt cuộc thì Samson đã bị dân Philippines bắt giữ và móc hai mắt ra. 그리고 이제 두 눈으로 앞을 볼 수가 없습니다. Và bởi vì bị móc hai mắt ra rồi nên bây giờ không thể nào nhìn thấy được. 여러분 그때 이제 삼손은 인도자를 찾습니다. Và bởi cái lúc này thì Samson mới đi tìm cái người lãnh đạo cho mình. 언제 찾는다고요? Khi nào mới đi tìm ạ? 바로 자기가 보는 능력이 없어졌을 때였습니다. Khi mà bản thân cái năng lực mà nhìn thấy của mình đã mất đi thì lúc này mới đi tìm. 자기가 본다고 생각하고 힘이 있다고 생각할 때는 인도자가 필요 없었습니다. Khi mà bản thân mình nghĩ rằng mình có thể nhìn được và năng lực đó đến từ bản thân mình thì lúc đó thì Samson đã không đi tìm đến người lãnh đạo. 하지만 두 눈이 빼였을 때 이제는 누군가가 자기를 인도해 줘야 됩니다. Và khi mà bị móc hai mắt rồi thì Samson mới nghĩ rằng bây giờ mình cần có một người nào đó có thể dẫn dắt mình. 그래서 그 인도자인 소년에게 이야기합니다. Và lúc này bắt đầu nói 나로 하여금 이 집에 두 기둥에다가 나를 세워달라고 이야기합니다. Và Samson lúc này mới nói rằng là xin hãy ban cho con sức mạnh để con có thể giữ hai cái cột này. 그래서 이 삼손은 그 소년의 인도를 받아서 두 기둥 사이에 섰습니다. Và sau khi mà nhận được cái sự lãnh đạo này thì bắt đầu Samson có sức mạnh để lấy hai cái cột. 그리고 그 기둥을 무너뜨렸습니다. Và sau đó đã làm đổ cả cái cột đấy đó đi. 그때 삼손이 살아있을 때보다 삼손이 죽으면서 같이 죽은 블레셋 군사가 훨씬 더 많았습니다. Và khi đó thì cái số mà người Philippines cùng chết với Samson thì còn nhiều hơn những cái người mà Samson đã giết khi mà Samson còn sống. 여러분 다윗이라는 사람이 있습니다. Và ở trong Kinh Thánh cũng có David. 다윗이 어느 날 낮잠을 자고 일어났습니다. David thì một ngày nào đó khi mà đang ngủ ngày thì thức dậy. 그리고 이제
성벽 위에 올라가서 이제 아래를 내려다봤습니다. Khi này thì David đi lên trên thành và nhìn xuống dưới. 근데 어떤 여자가 해질 무렵에 목욕을 하고 있었습니다. Và khi mà nhìn xuống dưới thì thấy một người phụ nữ rất là đẹp và đang tắm. 그래서 저 여자가 누군고 하고 하니까 이제 신하가 제가 데리고 올까요? 그랬습니다. Lúc này khi mà hỏi hạ thần của mình rằng cái người phụ nữ kia là ai, và người hạ thần nói rằng là tôi sẽ đưa người phụ nữ này đến nhé. 그 옆에서 이제 이 다윗을 망치는 사람이 있었습니다. Và có những cái người mà ở bên cạnh David để làm hủy hại David. 그래서 이제 이 여자를 불러온 겁니다. Và sau đó thì gọi người phụ nữ này đến. 그래서 이 여자를 이제 왕이기 때문에 강제로 이제 잠자리를 같이 했습니다. Và cái người phụ nữ này bởi vì sự cưỡng chế của vua nên đã phải ngủ cùng với lại vua. 근데 어느 날 보니까 이 여자가 아기를 가졌습니다. Và sau đó thì người phụ nữ này có con. 큰일 났습니다. Bây giờ bắt đầu xảy ra việc lớn rồi. 이 여자의 남편은 자기 신하였습니다. Và cái chồng của cái người phụ nữ này hạ của David. 이제 자기의 죄를 덮어야 됩니다. Và bây giờ David nghĩ rằng mình phải lấp cái tội lỗi của mình đi. 자기 죄를 가리기 위해서 그 여자의 남편을 전쟁에 보내서 죽여버렸습니다. Và David thì muốn lấp cái tội lỗi của mình đi nên đã gửi chồng của người phụ nữ này đi ra ngoài chiến tranh. 그리고 이제 다윗은 아무렇지도 않게 살았습니다. Và David thì lúc đó sau khi đó thì sống như là mình không hề có một cái tội lỗi nào cả. 그리고 그 남편이 죽었기 때문에 이제 그 여자를 성에 데리고 와서 살았습니다. Và bởi vì chồng của cái người phụ nữ này đã bị giết chết ở ngoài chiến tranh rồi thì David đã đưa cái người phụ nữ này vào trong cung và sống với mình. 그때까지는 다윗은 자기가 잘하는 줄 알았습니다. Và đến tận lúc đó thì David vẫn cứ lầm tưởng rằng mình đang làm rất là tốt. 그때 나단이라는 선지자가 찾아왔습니다. Và lúc này thì có một nhà tiên tri Nadam tìm đến với David. 다윗 당신이 한 것은 너무너무 잘못된 겁니다. Và người tiên tri này nói với David rằng cái việc mà vua đã làm là quá sai lầm. 가난한 자에게 있는 그 양 한 마리를 빼앗은 겁니다. Vua đã cướp lấy một con chiên ở trong vùng đất Canaan. 그때 다윗은 그 나단 선지자의 말을 듣고 하나님 앞에 무릎을 꿇었습니다. Và sau khi mà David nghe lời tiên tri của nhà tiên tri Nadam thì David đã quỳ gối trước mặt Đức Chúa Trời. 그리고 그 다윗은 다시 하나님 앞에 마음을 돌이킨 겁니다. Và lúc này thì David đã quay tấm lòng mình trở lại trước mặt Đức Chúa Trời. 여러분 그 일을 누가 했습니까? Và cái câu chuyện này là ai ạ? 바로 나단 선지자가 했습니다. Và đó chính là của nhà tiên tri Nadam. 바로 다윗에게는 인도자가 있었습니다. Và Nadam chính là người dẫn dắt, người lãnh đạo cho David. 하지만 다윗의 아들이 솔로몬입니다. 다윗의 아들은 솔로몬입니다. Và con trai của David đó chính là Solomon. 솔로몬은 이 세상에서 가장 지혜로운 사람입니다. Và Solomon là cái người trí tuệ nhất ở trên thế gian này. 그래서 이 멀리 있는 왕들이 솔로몬의 지혜를 들으러 찾아왔습니다. Và có những cái người nhà vua ở tận xa cũng tìm đến Solomon để xin về cái trí tuệ, để tìm hiểu về trí tuệ của Solomon. 에디오피아 예왕도 그 솔로몬의 지혜를 들으러 왔습니다. Có nhà vua ở tận Ethiopia đã tìm đến vua Solomon. 여러분 굉장히 뛰어난 지혜를 가지고 있었습니다. Solomon là cái người mà mang theo một cái trí tuệ rất là tài giỏi. 근데 이 솔로몬은 나이가 들어서 이제 하나님이 하지 말라는 것을 계속했습니다. Thế nhưng mà Solomon sau khi mà tuổi càng cao lên thì lại cứ làm những cái công việc mà Đức Chúa Trời bảo đừng làm. 그것으로 인해서 자기 아들 때에 나라가 이제 둘로 나눠져 버렸습니다. Và bởi vì như thế nên là đất nước của Solomon đã bị chia rẽ. 여러분 이 솔로몬은 하나님의 성전을 지은 사람이었습니다. Solomon, các bạn ạ, Solomon chính là cái người mà đã xây dựng đền thờ cho Đức Chúa Trời. 하나님 앞에 큰 일을 한 사람입니다. Và là trước mặt Đức Chúa Trời thì Solomon đã làm một cái công việc rất là lớn. 하지만 하나님 앞에 큰 일을 했었어도 인도자의 인도를 받은 적은 없습니다. Nhưng mà Solomon mặc dù đã làm công việc rất là lớn trước mặt Đức Chúa Trời, thế nhưng mà lại không có người lãnh đạo cho mình. 결국 인도자가 없는 그 솔로몬은 노년의 삶이 다 망쳐져 버렸습니다. 노년에 망가졌다. Bởi vì trong đời sống của Solomon không có nhà lãnh đạo nên là khi mà Solomon trở về già thì đời sống của Solomon đã bị hủy hại hết. 다윗에게는 다윗이 잘못할 때마다 선지자들이 있었습니다. David mỗi khi mà David làm sai thì luôn luôn có nhà tiên tri đến với David. 하지만 솔로몬에는 선지자가 없었습니다. Thế nhưng mà với Solomon thì lại không có nhà tiên tri cho Solomon.
사울에게도 없었습니다. Và Saul cũng vậy, không có nhà tiên tri cho 아합에게도 없었습니다. 아합. Ahab cũng vậy, Ahab cũng không có nhà tiên tri cho Ahab. 그래서 성경에서 제일 악한 왕 중에 한 사람이 아합입니다. Bởi vậy nên là trong kinh thánh ạ, một trong số những nhà vua độc ác nhất đó chính là Ahab. 선지자가 당신 잘못됐습니다라고 이야기합니다. Nhà tiên tri đã đến với Ahab và nói rằng ông đã làm sai rồi. 그렇지만 안 듣습니다. Thế nhưng mà Ahab không lắng nghe cái lời đó. 그리고 그렇게 말하는 선지자는 옥에 가두고 죽여버리고 Thế 했습니다. nên là có rất nhiều nhà tiên tri tìm đến với Ahab, nhưng mỗi lần như vậy Ahab đều giết cái nhà tiên tri đó. 그 사람의 죽음은 너무너무 비참했습니다. Và sau đó thì Ahab đã phải chết một cái chết rất là bi thảm. 여러분 이 신약에도 마찬가지입니다. Và ở trong thời Tân Ước cũng giống như vậy ạ. 여러분 디모데라는 사람이 있습니다. Ở trong thời Tân Ước thì có Timôthê. 이 디모데의 인도자는 사도 바울이었습니다. Và nhà lãnh đạo, nhà dẫn dắt của Timôthê đó chính là Phaolô. 여러분 이 디모데는 사도 바울이 없었으면 훌륭한 사역자가 될 수 없었습니다. Timôthê nếu mà không có những nhà lãnh đạo là Phaolô thì Timôthê không thể nào trở thành một người tài giỏi. 여러분 우리가 신앙을 하면서 이런 인도자가 마음에 세워지지 않으면 신앙은 항상 망하게 됩니다. Chúng ta cũng giống như vậy ạ. Trong đời sống đức tin của chúng ta không xây dựng một nhà lãnh đạo cho chúng ta thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ bị hủy hoại. 제가 목사지만 제 마음에도 인도자가 반드시 있어야 됩니다. Tôi mặc dù tôi là mục sư ạ, nhưng mà trong tấm lòng của tôi cũng phải có một nhà lãnh đạo. 그래서 이제 목사들은 총회의 지시를 반드시 따르게 됩니다. Bởi vì thế nên là tôi là mục sư nhưng tôi cũng phải nhận sự dẫn dắt đến từ hội tổng. 그리고 우리 교회가 어떤 방향으로 가는지를 늘 살펴봐야 됩니다. Và tôi cũng vậy, tôi luôn luôn phải nhìn xem hội thánh của chúng ta đang đi theo phương hướng nào và đi theo phương hướng đó. 바로 이 하노이 교회만 들여다보는 것이 아닙니다. 하노이 교회만 바라보는 것이 아니라 우리 전체의 총회를 바라보는 겁니다. Hội thánh Hà Nội không chỉ nhìn theo cái phương hướng của hội thánh Hà Nội không đâu ạ, mà phải nhìn theo phương hướng của tổng hội thánh của chúng ta. 그래서 우리 목사님들은 더 잘하는 목사님들을 이렇게 쳐다보고 배우게 됩니다. Thế nên là mục sư cũng vậy ạ, mục sư luôn luôn phải nhìn và học theo những cái mục sư mà giỏi hơn mình. 그래서 늘 이제 서로 이렇게 교류를 합니다. Và vì thế nên là luôn luôn học hỏi và dẫn dắt lẫn nhau. 그래서 나보다도 더 잘하고 훌륭한 목사님에게 배웁니다. Và thế nên là tôi luôn luôn học hỏi và làm theo những cái mục sư mà làm tốt hơn mình. 그래서 우리 교회가 늘 복음으로 힘있게 살 수 있습니다. Bởi có như thế thì hội thánh của chúng ta mới luôn luôn vững mạnh và sống trong phúc âm. 여러분 양이 있습니다. Các bạn đã có chiên. 여러분 이 양은 목자를 따라서 풀을 뜯어 먹습니다. Những con chiên thì đi theo người chăn chiên và ăn cỏ. 그럼 이 풀을 먹는 이 양은 이제 좋은 풀만 먹기를 원합니다. Thế nhưng mà những con chiên này chỉ mong muốn rằng ăn những cái loại cỏ tốt mà thôi. 근데 이 좋은 풀을 먹기 위해서는 골짜기도 지나야 됩니다. Và những cái con chiên này bởi vì muốn ăn những cái loại cỏ tốt nên là đi xuống vực. 또 시냇물도 건너야 됩니다. Hay là nó muốn ăn những loại cỏ tốt thì nó lại đi vào trong nội thành. 산도 넘어가야 됩니다. Hay là nó đi cả qua núi. 그렇죠? Nó đi xuống 그때 이제 목자가 이 양을 데리고 갑니다. Thế nhưng mà lúc này thì người chăn chiên đưa những con chiên quay trở về. 그럼 목자 없는 양은 어떻게 합니까? Và những cái con chiên ấy mà lúc này mà không có nhà lãnh đạo, không có người dẫn dắt cho mình thì sẽ như nào ạ? 그 목자의 마음을 모르기 때문에 싫어합니다. Bởi vì là những cái con chiên này trong tấm lòng không có người lãnh đạo nên bắt đầu trở nên ghét. 하루는 이 양을 치는 목자가 있습니다. 여기 이제 양을 치는 목자가 여기에 있습니다. 양을 치는 목자가 있습니다. Và có những cái con chăn chiên mà có người chăn chiên. 근데 그 목자가 있는 집에 가 보니까 다리가 부러진 양이 한 마리가 있습니다. Thế nhưng mà có những cái con chăn chiên không ở trong nhà của người chăn chiên mà đi ra ngoài. 그 목자가 풀을 안아다가 그 양에게 갖다 줍니다. 목자가 먹이를 직접 이제 다리가 부러진 양에게 가져다 줍니다. Có những cái con chiên ở trong nhà của người chăn chiên và người chăn chiên thì lấy cỏ và mang về cho những cái con chiên này ăn. 왜 이 양은 다리가 부러졌습니까? Tại sao cái con chiên này bị gãy chân? 물어봤습니다. Và đã hỏi thử ạ. 그러니까 이 목자가 이야기를 합니다. Và cái người chăn chiên này đã nói như này. 이 양은 다른 무리들과 같이 있지 않고 자기가 원하는 대로 자꾸 가려고 해서
이것을 고쳐주기 위해 다리를 부러뜨렸습니다. Cái con chiên này ấy, bởi vì là đi muốn ăn cái cỏ của mình muốn ăn nên là đã đi rời khỏi bầy đàn nên mới bị gãy chân như thế này. Nên bây giờ người chăn chiên đang chữa trị cho cái con chiên này. 왜냐하면 이 양을 다리를 분지르지 않으면 무리를 떠나서 자기 원한대로 살다가 늑대에게 물려 죽습니다. Tại sao người chăn chiên lại buộc cái chân của cái con chiên này lại ạ? Bởi vì nếu mà không buộc cái chân của cái con chiên này lại thì nó sẽ rời khỏi bầy đàn và nó sẽ đi ra ngoài những cái chỗ mà mình có cỏ mong muốn ăn và nó sẽ bị con sói bắt và ăn thịt mất. 그래서 이제 이 다리를 다치게 한 겁니다. Và vì thế nên là người chăn chiên này mới làm cho chân của cái con chiên này bị thương. 이것이 목자의 마음입니다. Đây chính là tấm lòng của người chăn chiên. 다리를 아프게 해서라도 생명을 살리고 싶습니다. Mặc dù người chăn chiên làm cho con chiên này bị đau chân nhưng vẫn giữ lại cái mạng sống của cái con chiên này. 하나님은 이 교회를 통해서 우리에게 그 일을 하고 있습니다. Và Đức Chúa Trời thông qua hội thánh thì làm những công việc đó lên chúng ta. 그래서 이 교회 안에는 인도자가 세워져 있습니다. Và Đức Chúa Trời cũng xây dựng người lãnh đạo ở trong hội thánh. 여러분이 인도자가 세워져 있으면 하나님이 그 인도자를 통해서 내 삶에 축복하는 걸 참 많이 봅니다. Và tôi cũng đã nhìn thấy rằng Đức Chúa Trời xây dựng người lãnh đạo ở trong hội thánh và thông qua người lãnh đạo chúc phước đến cho tất cả các anh chị em rất là nhiều. 룻기 1장을 한번 보겠습니다. Chúng ta cùng tìm sách Ruther. Ruther đoạn 2. 1장 17절입니다. 17절, 18절. Ruther đoạn 2 17. câu 17 đến câu 18 ạ. Em xin phép đọc. Vậy Ruther mót lúa trong ruộng cho đến chiều tối. Nàng đập lúa mình đã mót và đong được khoảng 10 kg lúa mạch. Nàng vác lúa trở vào trong thành và mẹ chồng nàng thấy số lúa nàng đã mót. Ruther cũng lấy phần ăn dư để dành mà trao cho bà. 여러분 룻이 시어머니를 따라갑니다. Và Ruther thì đã đi theo mẹ chồng của mình. 근데 이 시어머니는 부자가 아닙니다. Thế nhưng mà người mẹ chồng này không phải là người giàu. 이 시어머니는 다 파산된 사람입니다. Và mẹ chồng của Ruther là người đã bị phá sản rồi. 바로 모압이라는 곳에 가서 이제 모든 재산을 다 잃어버렸습니다. Khi mà mẹ chồng của Ruther đi đến vùng đất Moab thì đã bị phá sản và mất hoàn toàn. 그리고 이제 남편과 두 아들도 이제 죽었습니다. Và chồng và hai đứa con thì đã đều bị chết. 이 나오미에게는 이제 가지고 있는 것이 아무것도 없습니다. Và trong gia đình của Naomi thì bây giờ không còn một cái gì cả. 그래서 이 여자는 이제 망하고 나서 자기가 살던 원래 살던 베들레헴으로 돌아가기를 원했습니다. Và người phụ nữ Naomi này sau khi mà đã bị mất hết tất cả thì muốn quay trở về vùng đất mà trước đây mình sinh sống, đó là thành Bethlehem. 이제 그 룻에게 이야기합니다. Và bây giờ Ruth thì đã nói như thế này ạ. 이 시어머니가 이제 룻에게 말을 합니다. Và khi này mà thì mẹ chồng nói với lại Ruther. 야, 나 이제 베들레헴으로 갈 거야. Bây giờ mẹ sẽ đi về vùng đất Bethlehem. 너 이제 나 따라오지 마. Bây giờ con đừng đi theo mẹ nữa. 야, 나 따라와도 이제 나는 너에게 해줄 것이 아무것도 없어. Con mà có đi theo mẹ thì mẹ cũng không có cái gì làm cho con đâu. 그렇게 이야기했습니다. Bây giờ mẹ chồng thì nói với Ruther như này. 하지만 이 룻은 따라간다고 이야기합니다. Thế nhưng mà Ruther lại nói rằng con sẽ đi theo mẹ. 그러면서 이 17절에서 이제 이야기합니다. Và ở đây thì thế nên là Ruther mới kể ở trong câu 17 này ạ. 어머니가 죽는 곳에서 내가 죽겠습니다. Ở nơi con sẽ chết ở nơi mẹ chết. 그리고 또 어머니께서 이 어디를 가든지 내가 따라갈 겁니다. Và nói rằng là dù mẹ có đi đến đâu thì con cũng sẽ đi theo mẹ. 나는 절대 어머니를 떠나지 않겠습니다. Con tuyệt đối con sẽ không rời bỏ mẹ đâu. 어머니가 가는 곳에 내가 가겠습니다. Nơi mà mẹ đi thì con sẽ đi theo mẹ. 그래서 16절에도 이렇게 이야기합니다. Và trong câu 16 cũng nói như thế này ạ. 자, 16절을 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 16 ạ. 룻이 가로되 나로 어머니를 떠나며 어머니를 따르지 말고 돌아가라 강건하지 마옵소서. 어머니께서 가시는 곳에 나도 가고 어머니께서 유숙하시는 곳에서 나도 유숙하겠나이다. 어머니의 백성이 나의 백성이 되고 어머니의 하나님이 나의 백성이 되리니.
루키 1장이었습니다. Ruther đoạn 1 câu 16 á. 다시 베트남 친구들만 루키 1장 16, 17, 18을 한번 Các 읽어보겠습니다. anh chị em người Việt Nam thôi ạ, đọc đoạn 1 câu 16 á. Nhưng Ruther đáp: xin đừng ép con lìa bỏ mẹ hoặc quay trở về. Mẹ đi đâu con cũng sẽ đi theo đó. Mẹ ở nơi đâu con cũng sẽ ở nơi đó. Dân tộc của mẹ là dân tộc của con. Đức Chúa Trời của mẹ là Đức Chúa Trời của con. Mẹ chết nơi nào. 자, 여기에서 이제 이 룻은 시어머니를 따라가겠다고 이야기합니다. Ở đây thì Ruther thì có nói là con sẽ đi theo mẹ. 어머니가 어디를 가든지 나는 가겠습니다. Dù mẹ có đi đến đâu thì con cũng sẽ đi theo mẹ. 어머니가 어디에 머물든지 저는 이제 어머니만 쫓아가겠습니다. Dù mẹ có ở nơi đâu thì con cũng sẽ đuổi theo mẹ. 룻의 마음에는 이제 이 시어머니가 인도자가 된 겁니다. Và lúc này thì trong tấm lòng của Ruther đã lấy mẹ chồng làm người lãnh đạo cho mình. 여러분, 우리는 따라가는 사람이 부자일 때는 따라가고 싶은 마음이 있습니다. Chúng ta thì khi mà chúng ta cũng có cái tấm lòng là đi theo những cái người mà giàu có. 그리고 굉장히 지혜롭고 능력 있는 사람이면 따라가고 싶습니다. Và chúng ta cũng mang theo tấm lòng đi theo những cái người mà có năng lực, có trí tuệ. 그렇죠. Đúng không ạ? 그렇지만 이 시어머니에게는 아무것도 없어요. Thế nhưng mà người mẹ chồng này lại không có một cái gì cả. 어머니가 가지고 있는 것이 있습니다. 어머니가 가지고 있는 한 가지가 있습니다. Và người mẹ này chỉ có mang theo duy nhất một thứ mà thôi. 바로 입만 가지고 있습니다. Mà người mẹ này 입. chỉ mang theo môi miệng của mình mà thôi. 그래서 늘 어머니를 따라가면 어머니가 야 배고프다 이럴 겁니다. Vì thế nên là đi theo mẹ của mình và luôn 어머니가. và mẹ thì cứ chỉ nói rằng là mẹ đói. 그럼 어머니 따라가면 룻은 고생해야 됩니다. Bởi vì là đi theo mẹ chỉ có môi miệng và nói là mình đói. Vì vậy nên là Ruther đi theo mẹ thì chỉ có sự khổ sở vất vả mà thôi. 여러분 같으면 따라가겠어요? Nếu mà là các bạn thì các bạn có đi theo không ạ? 따라가시겠어요? Các bạn sẽ đi theo không ạ? 가서 고생만 하는데요. Đi theo thì chỉ có sự vất vả mà thôi. 여러분, 이 룻이라는 여자는 대단한 여자입니다. Và cái người phụ nữ Ruther này là một cái người rất là vĩ đại đấy. 이 룻이라는 여자는 하나님이 이 어머니를 통해서 일하는 걸 볼 수가 있었습니다. Bởi vì Ruther nhìn thấy rằng Đức Chúa Trời đã làm công việc của mình thông qua người mẹ chồng của mình. 야, 하나님을 떠나서 이 어머니가 모압이라는 땅으로 왔었구나. 하나님을 버리고 모압이라는 곳에 왔다. Và mẹ chồng của mình thì đã rời bỏ Đức Chúa Trời và đến với vùng đất Moab. 그래서 이 시어머니가 다 망해버렸구나. Và Ruther nhận ra rằng mẹ chồng của mình đã rời bỏ Đức Chúa Trời và đến vùng đất Moab này nên là đã bị hủy hoại tất cả mọi thứ. 야, 하나님은 이 시어머니를 너무 사랑하는구나. Đức Chúa Trời đã rất yêu thương mẹ chồng của mình. 그러고 생각하고 있는데 시어머니가 나는 이제 원래 고향으로 갈 거야라고 이야기합니다. Và vì thế nên là bây giờ mẹ chồng của Ruther mới nói rằng là ta sẽ quay trở về cái vùng đất quê hương cũ của ta. 야, 이제 그러면 하나님이 기뻐하시는 곳에 우리 시어머니가 가는구나. Và Ruther nhận ra rằng bây giờ mẹ chồng của cái vùng đất đi trở về cái vùng đất mà sẽ làm cho Đức Chúa Trời vui mừng. 그러면 저 시어머니를 따라가면 하나님이 내게도 축복하시겠구나. Và Ruther nghĩ rằng nếu mà mình đi theo mẹ chồng của mình thì mình cũng sẽ được nhận sự chúc phước đến từ Đức Chúa Trời. 룻은 이걸 생각했습니다. Ruther thì đã suy nghĩ như thế này. 바로 시어머니를 본 것이 아니라 시어머니와 함께 하시는 하나님을 본 겁니다. Ruther thì không phải là nhìn vào mẹ chồng của mình mà Ruther đã nhìn thấy Đức Chúa Trời đứng ở cùng với mẹ chồng của mình. 누구 봤다고요? Ruther thì nhìn thấy ai ạ? 그렇죠? Nhìn thấy Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예. 저도 이제 교회 안에 어떤 일들을 할 때 그럴 때가 많습니다. Tôi cũng vậy, khi mà tôi ở trong hội thánh thì cũng có rất là nhiều việc như thế này. 하지만 하나님이 일하신다는 그 믿음을 가지고 인도자를 따라갈 때가 너무너무 많았습니다. Thế nhưng mà cũng có rất là nhiều trường hợp mà tin vào Đức Chúa Trời và làm theo sự dẫn dắt của người lãnh đạo. 저 인도자가 좀 부족하고 연약한 부분이 있어도 저분을 붙들고 있는 분이 하나님이다. Và dù là đấng dẫn lãnh đạo đó có thiếu sót hay là còn yếu ớt, thế nhưng mà đấng mà gắn liền với cái người lãnh đạo đó, đó chính là Đức Chúa Trời. 하나님이 붙들고 있다면 우리는 복되게 될 거다. Nếu mà có Đức Chúa Trời ở cùng với đấng lãnh đạo đó thì có nghĩa là chúng ta cũng sẽ nhận được phước. 그 마음을 가지고 저는 교회 생활을 했었습니다. Tôi thì luôn luôn mang theo cái tấm lòng đó và thực hiện đời sống đức tin ở trong hội thánh. 그때마다 하나님은 교회를 통해서 제게 큰 축복을 내주셨습니다. Và
mỗi khi mà như thế thì thông qua hội thánh, Đức Chúa Trời luôn luôn chúc phước đến. 여러분, 이 교회 안에는 인도자가 그렇게 중요합니다. Các bạn ạ, cái việc mà có nhà lãnh đạo ở trong hội thánh là một cái việc rất là quan trọng. 여러분 가정도 마찬가지입니다. Gia đình của các bạn cũng giống như vậy. 아이들이 엄마나 아버지가 인도자가 되지 않는 아이들이 있습니다. Cũng có những đứa trẻ mà không lấy bố và mẹ của mình làm nhà lãnh đạo cho mình. 어릴 때부터 엄마 아빠 말을 안 듣는 아이들이 있습니다. Và những cái đứa trẻ như thế thì không nghe lời của bố mẹ mình. 그리고 자유롭게 자기가 원하는 대로 살고 싶은 아이들이 있습니다. Và cũng có những cái đứa trẻ không nghe lời bố mẹ của mình và chỉ sống cái đời sống tự do theo mong muốn của mình mà thôi. 그리고 엄마 아빠는 언제 찾아옵니까? Và cái đứa trẻ đó khi nào thì nó sẽ tìm kiếm lại bố mẹ mình ạ? 언제일까요? Khi nào ạ? 돈 떨어졌을 때. Khi mà nó không còn tiền nữa, 그렇죠? đúng không ạ? 그래서 엄마 돈 주세요. Và lúc này tìm đến mẹ và bảo mẹ ơi cho con tiền. 그러면 그 돈을 가지고 또 밖에 나갑니다. Và sau khi nhận được cái tiền đó, nó lại đi ra ngoài. 실제 이 아이의 마음에는 엄마 아버지가 없는 아이입니다. Sự thật rằng cái đứa trẻ này thì trong tấm lòng của nó không hề có bố hay là mẹ. 근데 시간이 지나고 나면 고생을 하고 삽니다. Thế nhưng mà thời gian trôi qua đi, nó sống một cái đời sống vất vả khó nhọc. 여러분, 엄마 아버지가 인도자가 되지 않는 아이들은 고생하게 됩니다. Nhưng cái đứa trẻ mà không lấy bố mẹ làm người dẫn dắt cho đời sống của mình thì sẽ sống một đời sống khổ sở. 그 아이는 나는 행복할 거야라고 생각을 합니다. Nhưng cái đứa trẻ này nghĩ rằng là mình sẽ sống hạnh phúc thôi. 왜냐하면 엄마 아버지 옆에 같이 살면 엄마 아버지가 하라 하지 마라 하는 게 많습니다. Bởi vì khi mà sống cùng với bố mẹ thì bố mẹ sẽ nói rằng là hãy làm cái này đi, đừng làm cái kia đi. 그리고 또 때때로는 막 야단을 칠 때가 있습니다. Và thi thoảng lại còn trách mắng, mắng nhiếc mình. 그러면 싫습니다. Và lúc đó thì nó ghét, nó không thích. 아, 나는 엄마 아빠를 떠나서 자유롭게 살고 싶어. Mình bây giờ mình mong muốn rời khỏi bố mẹ mình và sống một cách tự do. 나는 행복해질 권리가 있어. Mình có cái quyền lợi là được sống hạnh phúc. 그래서 행복할 권리를 찾아서 자유롭게 떠납니다. Và bởi vì tìm kiếm cái quyền lợi được sống hạnh phúc như thế nên là rời bỏ ngôi nhà của mình. 그때부터 이제 배고프고 춥습니다. Và khi đó thì đói và chết. Và lạnh, đói và lạnh. 그렇죠? Đúng không ạ? 그리고 이제 고생합니다. Và bắt đầu sống khổ sở. 여러분, 엄마 아버지가 인도자가 돼야 됩니다. Các bạn ạ, đứa trẻ ạ, thì bố mẹ của nó phải trở thành người lãnh đạo cho nó. 바로 가정도 그렇다는 겁니다. Và gia đình thì cũng giống như vậy. 여러분, 엄마 아버지의 다스림을 잘 받고 자라는 아이들은 결국 행복한 삶이 더 많습니다. Và những cái đứa trẻ mà nhận sự sửa trị dẫn dắt từ bố mẹ của mình thì đời sống của đứa trẻ đó sẽ trở nên hạnh phúc. 하지만 엄마 아버지의 인도를 벗어난 아이들을 보면 쓸데없이 고생을 많이 합니다. Thế nhưng mà những cái đứa bé mà vứt bỏ đi cái sự lãnh đạo dẫn dắt của bố mẹ mình thì đời sống rất là bất hạnh và khó khăn. 그러겠죠? Đúng không ạ? 여러분, 우리 인생이 똑같습니다. Đời sống của chúng ta cũng giống như vậy. 우리가 신앙을 하는 것도 그렇다는 겁니다. Cái việc mà thực hiện đời sống đức tin của chúng ta cũng giống như vậy. 그래서 우리가 이 복음의 일들을 지금 하고 있습니다. Vì thế nên là bây giờ chúng ta cũng đang đi truyền giảng về phúc âm của Chúa. 여러분, 이 복음의 일들을 할 때 많은 어려움도 있습니다. Khi mà các bạn đi truyền giao giảng về phúc âm của Chúa thì cũng có rất là nhiều khó khăn. 하지만 인도자를 중심으로 해서 이 복음의 일들을 할 때 하나님의 능력이 나타납니다. Thế nhưng mà khi mà chúng ta đi truyền giảng phúc âm của Chúa và lấy nhà lãnh đạo làm trọng tâm thì Đức Chúa Trời sẽ dẫn dắt và giúp đỡ cho chúng ta. 고린도전서는 인도자를 잃어버린 교회의 모습입니다. Và ở trong sách Cô-rin-tô ấy cũng có cái hình ảnh mà hội thánh bỏ đi nhà lãnh đạo. 여러분, 이 고린도전서에서는 인도자가 없습니다. Ở trong cái sách Cô-rin-tô nhất ấy, thì là không có nhà lãnh đạo. 자기들이 원하는 대로 이제 살아갑니다. Và cứ sống theo cái mong muốn của mình mà thôi. 뭐 우리끼리 잘하면 되지 뭐. Và suy nghĩ rằng là chỉ cần chúng ta sống tốt là được rồi. 그러면서 이제 자기가 원하는 좋아하는 사람들을 이제 좋아합니다. Và bắt đầu ưa thích những cái người mà bản thân mình cảm thấy thích. 그리고 싫어하는 사람들은 싫어해 버립니다. Và ghét bỏ những cái người mà mình thấy ghét. 그리고 누구도 육신의 욕망을 다스려 주지 않습니다. Và những cái người đó thì không chế ngự những cái dục vọng đến từ thể xác của mình. 구원을 받았어도 이들은 참 불행하게 살았습니다. Những cái người này dù nhận được sự cứu rỗi nhưng mà sống một đời sống rất là đáng thương.
bất hạnh. 그래서 사도 바울이 편지를 썼습니다. Thế nên là sứ đồ Phaolô đã viết một bức thư và gửi đến cho họ. 그래서 이 고린도 교회가 어떻게 살아야 될지를 편지를 보낸 겁니다. Và sứ đồ Phaolô thì đã viết một bức thư cho hội thánh Cô-rin-tô và nói rằng là phải sống như thế này, phải sống như thế này. 그런데 그 편지를 받은 이 고린도 교인들은 마음을 돌이켰습니다. Và khi mà nhận bức thư của sứ đồ Phaolô thì tấm lòng của những người ở trong hội thánh Cô-rin-tô đã quay trở lại. 이 사도 바울의 인도를 받아야 되겠구나. Và họ suy nghĩ rằng mình phải lấy sứ đồ Phaolô là nhà lãnh đạo cho bản thân. 그때부터 사도 바울이 보낸 그 편지대로 이제 그들의 삶을 하나씩 인도받고 살았습니다. Và những cái người ở trong hội thánh Cô-rin-tô đã đón nhận lấy bức thư của sứ đồ Phaolô và sống theo những lời chỉ dạy của sứ đồ Phaolô từng chút một. 그래서 고린도 후서에서는 이제 사도 바울의 말을 듣고 살아간 이 고린도 교회의 모습들이 아름다운 모습으로 바뀌는 걸 알 수가 있습니다. Vì thế nên là thông qua cái sách Cô-rin-tô 2 chúng ta có thể nhìn thấy được cái hình ảnh đẹp đẽ của hội thánh Cô-rin-tô sau khi mà đã nghe theo lời chỉ dạy dẫn dắt của sứ đồ Phaolô và sống theo những cái lời chỉ dạy đó. 여러분들이 신앙생활을 하면서 이제 기억하십시오. Các bạn khi mà thực hiện đời sống đức tin thì cũng hãy ghi nhớ. 하나님은 영원히 나와 함께 하신다. Đức Chúa Trời thì ở cùng với chúng ta đời đời. 그래서 그 하나님이 나를 이 교회 안에 두셨다. Bởi vì thế nên Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta hội thánh và cho chúng ta ở trong 그래서 이 교회 안에서 하나님께서 더 좋은 것을 내게 주시려고 인도자를 세워 주셨구나. Và khi mà chúng ta ở trong hội thánh thì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta những thứ tốt đẹp hơn, đó chính là người lãnh đạo. 저 인도자 속에 있는 그 하나님을 믿고 인도를 받아야 되겠다. Và chúng ta phải tin rằng là chúng ta phải nhận sự dẫn dắt đến từ người lãnh đạo mà có Đức Chúa Trời ở cùng. 그러면 하나님께서 나를 축복하실 거다. Và phải nghĩ rằng là thông qua cái điều đó Đức Chúa Trời sẽ chúc phước cho chúng ta. 그래서 주님 오시는 그날까지 우리가 이 교회 안에 우리가 함께하는 신앙생활을 하는 겁니다. Và cho đến ngày Chúa đến thì chúng ta cũng phải ở cùng trong hội thánh và thực hiện đời sống đức tin. 그냥 내 편할 때 교회 오고 필요 없을 때는 교회 오기 싫어하는 그런 것은 잘못된 겁니다. Và cái việc mà khi nào chúng ta cảm thấy thoải mái bình an chúng ta đến hội thánh và khi nào chúng ta cảm thấy không cần thiết thì chúng ta không đến hội thánh, đó là cái điều sai lầm. 바로 이 교회 안에서 이제 하나님의 마음을 담고 여러분들이 행복을 맛보시길 바랍니다. Tôi rất mong muốn rằng tấm lòng các anh chị em sẽ chứa được cái tấm lòng của Đức Chúa Trời và được nếm trải những cái điều tốt đẹp đến từ Đức Chúa Trời. 여러분 구약 시대 때는 성전을 통해서 하나님이 일을 하셨습니다. Và ở trong thời Cựu Ước thì Đức Chúa Trời đã làm công việc của mình thông qua đền thánh. 그래서 왕들도 성전을 찾아갈 수밖에 없었습니다. Và những nhà vua ở thời đó thì cũng phải tìm đến đền thánh. 하지만 이제 예수님이 돌아가시고 난 이후에는 이제 하나님께서 이 교회를 허락해 주셨습니다. Và sau khi mà Đức Chúa Giêsu chết đi thì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta hội thánh. 그래서 이 교회 안에서 이제 우리가 생활하는 겁니다. Và chúng ta phải thực hiện đời sống của chúng ta ở trong hội thánh. 그래서 하나님은 이 교회를 통해서 이제 우리를 축복하시는 것을 알 수가 있습니다. Và chúng ta có thể biết được rằng thông qua hội thánh Đức Chúa Trời chúc phước đến cho chúng ta. 하나님께서 여러분들에게 허락한 그 축복을 교회를 통해서 전달받게 되기를 바랍니다. Và tôi rất mong muốn rằng sự chúc phước đến từ Đức Chúa Trời thông qua hội thánh sẽ đến với các bạn. 기도하시겠습니다. Tôi sẽ cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm ơn đến Đức Chúa Trời. 우리에게 이런 큰 구원의 은혜와 또 함께 하심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm ơn đến Đức Chúa Trời bởi vì Chúa đã ban cho chúng con ân huệ và ân điển lớn lao đến từ Chúa. 그리고 또 우리를 다스려서 복되게 하시려고 교회를 허락해 주셨습니다. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để cho chúng con có thể nhận phước thông qua hội thánh. 이제 우리가 이 교회 안에서 인도받는 삶을 배우며 살아갈 수 있도록 우리를 도와주옵소서. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con có thể học được rằng chúng con nhận được sự dẫn dắt lãnh đạo thông qua hội thánh. 그래서 우리 하나님이 우리를 향해 일하시는 것들을 마음껏 볼 수 있도록 도와주시길 부탁드립니다. Và nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn thấy tấm lòng và có một tấm lòng hướng đến Chúa. 우리 하노이 교회가 한 마음이 되어져서 이 베트남 사람들에게 복음을 전할 수 있도록 도와주옵소서. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ hội thánh ở Việt Nam trở thành một và đi rao giảng về phúc âm của Chúa. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.